Như đã hẹn với các bạn, buổi tối ngày hôm nay chúng ta sẽ đập hộp tập 1 của chương trình Shark Tank Mỹ mùa 14, mùa mới nhất. Chỉ mới cách đây khoảng 2 tháng, đúng không? Tầm 2 tháng thì chúng ta đập hộp tập 1 của Shark Tank Mỹ mùa 13. Là mình cũng nói đó là mùa mới nhất. Vì đúng thật các bạn, vào thời điểm đó, cách đây 2 tháng thì chương trình Shark Tank Mỹ mùa 13 là chương trình mới nhất. Vì nó vừa mới được chiếu kéo dài từ khoảng tháng 10, tháng 11 năm 2021 đến tận tháng 1 năm 2022. Đấy, thì cách đây 2 tháng, trong cái lúc mà đang diễn ra chương trình Shark Tank Việt Nam mùa 5 thì mình đã đập hộp chương trình tập 1 của chương trình Shark Tank Mỹ mùa 13, lúc đó mùa mới nhất. Thì đến ngày hôm nay Shark Tank Mỹ nó đang công chiếu mùa thứ 14. Và mùa thứ 14 này á, nó đang mới bắt đầu chiếu luôn các bạn, mới bắt đầu chiếu tập 1 vào ngày 23 tháng 9 vừa rồi. Hôm nay là 29 tháng 9, tức là 6 ngày trước. Mình nhớ không nhầm là nó chiếu vào buổi tối ngày thứ 6 theo giờ Mỹ, tức là sáng ngày thứ 7 á, theo giờ Việt Nam, chiếu trên đài ABC. Và đó là TV á, thì chiếu trên đài ABC. Còn trên nền tảng online á, thì chiếu trên cái trang Hulu và cái trình xem TV online của Amazon á, gọi là gì nhỉ? Amazon Plus hay là Amazon TV gì đấy. Đó là sẽ chiếu ở trên nền tảng đó, trên đài ABC và chiếu trên Hulu. Thì tối ngày thứ 6, ngày 23 tháng 9 vừa rồi là công chiếu tập 1 của chương trình Shark Tank Mỹ mùa 14. Thì tối ngày mai theo giờ Mỹ hay là sáng ngày thứ 7 theo giờ Việt Nam á, thì mới chiếu tập 2. Đấy, thành ra là hôm nay chúng ta coi là nó cũng tương đối là nóng hổi. Đó là giới thiệu các bạn một chút về cái chương trình mùa này. 6 vị shark chính của chương trình Shark Tank Mỹ mùa 14 á, vẫn là 6 người này. Đó, các bạn thấy trên hình á, thì có bà Lori, ông Mark Cuban, ông Damon, bà Barbara, rồi ông Kevin, Mr. Wonderful đó, rồi ông Robert Herjavec, shark công nghệ. Đấy, thì 6 người, thì vẫn là 6 người đấy. Không có gì thay đổi hết. Đó, cho nên là vì mình nghĩ là vì hôm trước á, mới đây các bạn nào mà chưa xem nữa là xem lại cái buổi livestream tập 1 của mùa 13 đã giới thiệu qua về cái profile của 6 cái vị này. Đó là Kevin, Barbara, Robert, Lori, Cuban và Damon. Đấy, thì mình hay gọi như thế. Một số người thì mình gọi bằng tên, một số người thì mình gọi bằng họ. Ví dụ như ông Cuban, ông là Mark Cuban, đúng không? Mark Cuban. Nhưng vì mình quen cho nên mình gọi là Cuban chứ mình không gọi là Mark. Bà Barbara cũng gọi bằng tên, ông Kevin cũng gọi bằng tên. Đó, rồi còn ông Robert Herjavec cũng gọi bằng tên. Hình như chỉ có ông Mark Cuban thôi là mình gọi bằng họ vì quen gọi Cuban. Đó, kiểu vậy. Thì đấy chính là 6 vị shark của chương trình này. Giới thiệu qua, giới thiệu lại cho mọi người một chút xíu. Rồi trong cái tập 1, trong tập 1 của chương trình Shark Tank Mỹ mùa 14 này thì có 3 thương vụ các bạn. Tập 1 lần này có 3 thương vụ. Một thương vụ tối ngày hôm nay thì chúng ta sẽ chắc là chỉ kịp để xem một thương vụ thôi. Đó là cái thương vụ Kent, Kent, Kent là một cái thương hiệu đồ lót, một cái thương hiệu đồ thời trang á, một thương hiệu thời trang. Rồi cái Oogie Bear là một thương hiệu đồ dùng dành cho trẻ em, và một cái thương hiệu là hộp đựng pizza. Đấy, thì ở tập 1 này có 3 thương vụ và cả 3 thương vụ này đều đã nhận được đầu tư, nhận được thỏa thuận đầu tư cùng với các shark. Đó, mình thấy 3 thương vụ này nó khá thú vị các bạn. Và có một điều rất là thú vị, nhiều điều thú vị ở tập 1 này. Đúng là tập 1 là bao giờ người ta cũng sẽ làm cái gì đó cho có dấu ấn, cho đặc biệt để thu hút người xem. Thì mình thấy tập 1 của Shark Tank Mỹ mùa 14 thì mình thấy rất là thú vị, cho nên là mình muốn live để chia sẻ để cùng các bạn xem liền là như vậy. Và nhắc lại cho những bạn nào mà mới tham gia buổi livestream này, đó là các bạn có thể kết bạn với mình ở trên Facebook của mình để ở dưới đường link ở dưới phần mô tả ha. Rồi chúng ta bắt đầu. For the first time ever, coming to you live in front of a studio audience, it's Shark Tank Live. Let's welcome our 6 sharks. Cybersecurity Tech Titan, Robert Herjavec. Ở đây có cái gì đặc biệt so với mọi năm không? Đó là cái tập mà chúng ta đang xem ở đây là một cái tập Shark Tank được livestream, được chiếu live các bạn.
Có nghĩa là cái buổi chương trình Shark Tank này nè mà các bạn thấy trên màn hình á, nó được diễn ra trực tiếp. Nếu như các bạn coi các cái chương trình ở trên TV á, nó có cái chữ trực tiếp ở dưới logo, ví dụ logo VTV3 á, hoặc là giống như cái buổi livestream này của mình hôm nay nè với các bạn nè, đó là live đúng không? Là các bạn thấy là cùng lúc với mình đang nói. Thì chương trình Shark Tank tập 1 mà chúng ta đang xem ở trên màn hình này là chương trình chiếu live các bạn, là chiếu quay ngay tại phim trường và chiếu trực tiếp đến khán giả Mỹ luôn, ngay tại thời điểm đó luôn. Ghê chứ các bạn. Tức là từ trước nay khi mà chúng ta xem những cái chương trình mà truyền hình thực tế này nọ đó, Shark Tank không kể, hay là như là Sân Nhà Triệu Đô này, một chương trình khác của TV Hub này, hay là chương trình Ca Sĩ Mặt Nạ, đúng không? Cái chương trình mà đang hot bây giờ đấy, thì những cái chương trình đó đều là thu hình rồi chiếu lại hết. Và từ trước đến nay trong lịch sử chương trình Shark Tank, chương trình hay là chương trình Thương vụ Bạc Tỷ đó, chưa bao giờ có cái chuyện mà chiếu trực tiếp các bạn, là quay ở phim trường rồi chiếu luôn. Thì đây là lần đầu tiên trong lịch sử của chương trình này làm cái chuyện đó. Mình nghĩ nó là một cái thử thách. Chương trình Shark Tank ấy, mà chiếu live nó sẽ là thử thách cho nhà sản xuất của chương trình này, cho các Shark ở trong chương trình này. Đó là vì nếu như mà khi mà quay hình ấy, rồi chiếu lại sau ấy, thì sẽ có cái người editor, đúng không, biên tập, người ta cắt là người ta crop lại những cái đoạn sau đấy để đạt được cái mục đích, cái hiệu ứng và cảm xúc cho khán giả. Đó, họ muốn căng thẳng thì họ sẽ cắt những cái đoạn căng thẳng lên, họ muốn vui nhộn họ sẽ cắt những cái đoạn vui nhộn lên, kiểu như thế. Đó thì sẽ có rất là nhiều cách để điều chỉnh cái nội dung khi mà nó được biên tập lại. Còn không, chương trình mà các bạn chúng ta ở đây này, chúng ta đang xem này, tập 1 Shark Tank mùa 14 Mỹ này, là nó chiếu trực tiếp các bạn. Đấy thì mình không ngờ là nhà sản xuất chương trình này họ dám làm cái chuyện đó. Nó thực sự mình rất bất ngờ. Brand builder extraordinaire and inventor of over 1,000 products, Lori Greiner. Nãy giờ là các bạn thấy hai người là ông Robert Herjavec. Ông đấy là chủ của một công ty an ninh mạng. Đó, đây gọi là gã khổng lồ trong ngành công nghệ an ninh mạng. Bà thứ hai là bà Lori Greiner. Bà trùm quảng cáo về các cái sản phẩm bán qua kênh TV QVC, đúng không? Of the cold hard truth, Mr. Wonderful himself, Kevin O'Leary. Người thứ ba là Mr. Wonderful. Đó, ở Việt Nam hay cũng gọi sắc phú là Mr. Wonderful, đúng không? Thì ông này, Kevin O'Leary, ông này là Mr. Wonderful. Và ông này có hai cái điểm nổi bật của ông này. Điểm thứ nhất đó là ông luôn nói lời cay đắng các bạn. Có nghĩa là cái startup đấy, ví dụ như là họ có thông số tài chính không tốt thì ông sẽ nói thẳng. Rồi startup đấy giả sử như là có cái thông số tài chính tốt nhưng mà không có tương lai, ông cũng nói thẳng luôn, mà ông nói rất là cay đắng, chua chát. Đó, cho nên là ông này được mệnh danh là cái người chuyên đưa ra những cái sự thật đau đớn. Và nhiều người khi mà xem chương trình Shark Tank Mỹ sẽ không có thiện cảm với ông này các bạn. Nếu mà mới xem chương trình này ở những cái mùa đầu, tầm khoảng mùa 1, mùa 2, mùa 4, mùa 5 gì đấy đó, thì mình nghĩ là sẽ không thích ông này, bởi vì ông nói rất là nặng lời. Nhưng mà càng về sau thì sẽ thấy là ông này ông rất là đúng. Sẽ thấy là ông rất là đúng, những điều ông nói là không có sai. Đó, thì mình thấy là ông này ông thú vị chỗ đó. Đó là điểm thứ nhất, là ông Kevin là người luôn luôn nói những cái lời sự thật, bất chấp nó cay đắng chứ không có thảo mai. Và cái đặc điểm thứ hai của ông này đó là ông này hay ra các cái deal dưới cái dạng là loyalty. Cái chữ loyalty nghĩa là trung thành, lòng trung thành gì đấy đó. Nhưng mà loyalty trong tài chính trong đầu tư nó sẽ có nghĩa là gọi là tiền thu trên đầu, gọi là trên đầu sản phẩm thông qua licensing, là cũng gọi là licensing, cũng là loyalty. Có nghĩa là thay vì là lấy cổ phần thì người ta có một cái lựa chọn khác, đó là tôi đầu tư cho anh bao nhiêu đây, thì cái điều mà tôi thu lại sẽ là cứ mỗi sản phẩm anh bán ra thì tôi sẽ nhận bao nhiêu tiền trên mỗi sản phẩm đấy. Đó, ví dụ cái sản phẩm đó giá là 20 đô thì ông sẽ nói là ông muốn cái loyalty của ông là 2 đô la, thì có nghĩa là cứ 24 đô la doanh thu đưa về thì cái phần của ông luôn cố định là 2 đô. Đấy, kiểu như thế, cho đến khi nào ông thu hồi lại vốn của ông. Ví dụ vốn ban đầu là 200.000 đô la, đúng không? Thì thu 2 đô, thì có nghĩa là khi nào bán được 100.000 sản phẩm, ông thu lại được 200.000 đô la ban đầu,
thì lúc đấy thì ông bảo là ông sẽ lại giảm cái loyalty xuống $1 đấy, cho đến mãi mãi, nghĩa là đến khi nào mà công ty này còn hoạt động thì cứ phải trả cho ông $1 đó trên mỗi đầu sản phẩm, kiểu như thế. Thì cái hình thức đó gọi là hình thức đầu tư dạng loyalty. Thì ông Kevin này là cái người nổi tiếng về cái chuyện đó trong chương trình đó. Như vậy là ông này nổi tiếng về hai chuyện, là luôn nói lời cay đắng và cái chuyện đầu tư theo phong cách loyalty. Real estate trailblazer and marketing genius, Barbara Corcoran. Họ dùng từ cũng hay không ha? Marketing genius, thiên tài tiếp thị. Bà Barbara này hôm trước, Barbara Corcoran này hôm trước chúng ta cũng đã giới thiệu rồi. Nhưng mà để nói các bạn là bà ta vừa mới có, chính xác là vừa mới có 1-2 cái thương vụ đầu tư trong chương trình Shark Tank siêu thành công các bạn. Siêu thành công là bởi vì là đã đưa cái doanh số của hai cái công ty đấy lên hàng trăm triệu đô các bạn. Vô cùng thành công. Còn thành công hơn cái Scrub Daddy, cái miếng chùi nồi á, bọt biển á, bọt xốp á, chùi nồi á, mà đổ nước nóng vô thì đổ nước lạnh vô á, thì nó cứng lại, đổ nước nóng thì nó mềm ra đấy, cái đấy đó. Thì còn thành công hơn nữa, bà này bà vừa có 2 cái thương vụ như thế đó, 100 triệu đô với như là 400 triệu đô trong chương trình Shark Tank luôn. Founder of iconic fashion brand FUBU, the People's Shark, Daymond John. Vị shark của nhân dân, đúng không? Phong cách của Việt Nam, people cái gì đấy là vị shark của nhân dân. Mình cũng không hiểu là tại sao lại gọi ông này là vị shark của nhân dân, shark của người xem nữa. Có thể là tại ông hiền. Mình thấy là ông này, ông Daymond John này nè, ông khá là hiền, ông khá dễ thương. Và có thể là do ông da màu, maybe. Renowned tech entrepreneur and owner of the Dallas Mavericks, Mark Cuban. Let's go! I can hear you! Let's go! Yeah! Và người cuối là ông Mark Cuban. Cái ông, mình nghĩ ông này là người duy nhất mà mình gọi bằng họ chứ không gọi bằng tên. Đó, thì ông Mark Cuban, mình thì cũng không có để ý cái ông này lắm. Thực ra ông này ông cũng đầu tư vào công nghệ khá là nhiều các bạn. Đặc biệt là gần đây ông có đầu tư vào blockchain này nọ nữa. Đó, nhưng mà cái điều mình biết ông này á, là bởi vì mình có xem giải bóng rổ nhà nghề của Mỹ NBA và ông là chủ của câu lạc bộ Dallas Mavericks. Đó, thì mình biết ông này chủ yếu là qua cái chuyện đó, còn lại thì cũng không chú ý lắm. Ông này thì có một đặc trưng khi chúng ta xem chương trình hay thấy là ông này ông hay nhăn mặt, ông hay cái kiểu như này nè. Đó là hay nhăn mặt rồi hơi há miệng ra một tí. Ông này cũng vui. The unprecedented live Shark Tank event starts now. Đây các bạn, đây là cái người có giọng đọc bình luận trong suốt chương trình. Đây là lần đầu tiên mình thấy ông này các bạn. Lần đầu tiên khi mà xem tập 1 là lần đầu tiên mình biết cái ông này. Xưa giờ là chỉ nghe giọng thôi. Đó, editor rap giọng vô và viết vậy thôi. Và ở đây hôm nay các bạn, người ta làm cho ổng một cái booth, một cái phòng ở ngay trên phim trường luôn. Ổng nói những cái câu này trực tiếp luôn. Hay thật. Công nhận họ ý tưởng họ làm chương trình này hay ghê á. Mình thấy nó cũng liều lĩnh nữa, như nãy mình nói nó rủi ro. Giống như mình live các bạn đây nè cũng rủi ro. Giờ giả sử mà tự nhiên cái cúp điện cái đúng không? Là mất tín hiệu luôn, khỏi live lại luôn. Đó, mà họ dám làm chuyện này công nhận hay thật. Với lại là thời gian nữa các bạn. Các bạn thấy đó, mình live với mọi người á, đâu có khung thời gian gì đâu. 1 tiếng là 1 tiếng, mà 3 tiếng là 3 tiếng, đâu có kiểm soát. Nhưng mà ở đây là họ chiếu, họ live rồi họ chiếu ở trên TV. Đó, thì cái khung thời gian á, là phải đảm bảo rất là chuẩn. Nếu mà chiếu 1 tiếng thì là 1 tiếng, 45 phút thì là 45 phút. Nó độ xê dịch của nó chỉ có thể tính bằng giây, tức là vài chục giây hoặc là 1 phút, đó kiểu như vậy thôi, nó rất là hẹp thôi. Đó, trên chiếu live rất là nhiều sự kiện xảy ra. Đó, mà họ làm được như thế này thì mình thấy rất là hay đó. First in the tank are entrepreneurs on a mission to expose a dirty little secret about the fashion industry. Thương vụ đầu tiên ha là trong lĩnh vực thời trang. I'm Stacy. I'm Jeff. And we're from Los Angeles, California. I started working in fashion 10 years ago and really saw the amount of waste that is used in fashion as well as the amount of plastic that's used in apparel. It ends up sitting in landfill for over 200 years, breaking down into small microplastic pieces that pollute the earth. That would be the campaign tagline. Các bạn có nghe chị nói không? Là chị thấy là trong lĩnh vực thời trang sử dụng rất là nhiều nguyên vật liệu làm bằng nhựa, tức là vải của chúng ta sẽ vải làm bằng nhựa, cho nên là chị mua và cái sợi nhựa, các cái sợi vải mà làm bằng nhựa
nó sẽ tồn tại trong đất rất là lâu, trong các bãi chôn lấp rất là lâu, hàng trăm năm. Ở đây chị nói 200 năm, nhưng mà nó sẽ còn lâu hơn các bạn. Đấy, cho nên là chị muốn thay đổi cái hiện trạng đó. Như vậy là cái startup này chắc là sẽ lại là một cái quần áo gì đó mà thân thiện với môi trường. A more sustainable future for him and future generations. I gotta go to the post office. Getting a deal with one of the sharks is so vital. We need the capital and expertise to help bring our business to the next level and also change the world. Họ muốn thay đổi cái ngành thời trang, và chị này chị nói là cái sản phẩm của chị được tạo ra với cái ý định là muốn tạo ra một cái sự thay đổi trong ngành thời trang nói riêng và thay đổi thế giới. Hi Sharks, I'm Stacy. And I'm Jeff, husband of the boss. We're here seeking $200,000 in exchange for 5% equity in our company. Sharks, do you want to know? Thì 200.000 đô la này nếu mà tính theo giá 23.800 là nhiêu ta? Khoảng 4 tỷ rưỡi đúng không? 4 tỷ 7, 4 tỷ 7 60 đúng không? 4 tỷ 7 cho 5%. Wow. Tức là định giá là lấy 200.000 chia cho 0.05 thì sẽ ra định giá, tổng định giá công ty là 4 triệu đô, trừ cho 200.000 đầu tư là còn 3 triệu 8. 3 triệu 8 mà nhân cái tỷ giá mình vừa nói là định giá của Việt Nam đồng là khoảng 90 tỷ. Thời điểm này là tầm khoảng 90 tỷ. Đó, công ty định giá cũng cao đó. Nhưng mình hay nói các bạn là mấy công ty mà đến Shark Tank Việt Nam mà định giá tầm 2 triệu đô la trở lên tức là tầm 50 tỷ đổ lên là mình nghĩ rất là khủng rồi. Là thường sẽ rất là khó được các shark đầu tư các bạn. Nếu mà ở Shark Tank Việt Nam định giá mà 2 triệu đổ lên rất là khó được đầu tư. Đó, trừ khi mà những cái startup mà kiểu thuộc lại rất là ngon ăn đó, phát triển lên cái quy mô mà rất là lớn, nhất là hàng bán lẻ. Mà như các bạn thấy các cái thương hiệu kiểu như là quần áo thì có cái Kumet này, rồi giày dép có Sodo đó, mình đập hộp cái Sodo đúng không? Ở video chúng ta livestream nói về Sodo này đó, như trường hợp của Sodo, của Kumet hay là của Nerman, rồi của Melia là một cái thương hiệu thời trang đó. Đấy là đều được định giá hàng trăm tỷ khi lên Shark Tank hết. Đó, và những cái thương vụ đó là những cái thương vụ mà đã nhận được thỏa thuận đầu tư trong chương trình. Đấy, thì đó là những cái thương vụ mình nghĩ rất là hiếm hoi mà định giá công ty 4-5 triệu đô trên Shark Tank Việt Nam mà vẫn nhận được đầu tư các bạn. Thì ở bên Shark Tank Mỹ cũng vậy các bạn. Không phải chỉ riêng Việt Nam nha. Việt Nam đầu tư kêu là 3-4 triệu đô là to, nhưng mà ở Mỹ 3-4 triệu đô cũng rất là to các bạn. Mặc dù những cái ông bà mà đang ngồi Shark Tank Mỹ đây nè, mình nghĩ là sẽ giàu hơn các shark ở Việt Nam khá là nhiều. Tài sản những người ngồi ở đây người giàu nhất chắc là Mark Cuban, tài sản của ông là khoảng 4,6 tỷ đô đúng không? Hôm trước chúng ta xem là khoảng 4,6 tỷ đô. Còn những người còn lại tài sản của họ cũng loanh quanh khoảng 500-700 triệu cho đến khoảng tỷ đô đó, loanh quanh cái mức đó. Cho nên là họ cũng rất là giàu các bạn. Vậy mà để bảo là nếu mà ai đó đến cái chương trình này kêu gọi 200.000, 500.000 mà chỉ đổi lại vài % là các cái shark ở bên Mỹ họ cũng rất là sốc mọi người. Kiểu họ sẽ điêu giá lên vài chục % chứ không bao giờ mà để cái mức này hết. Thì như bạn có thể thấy công ty Ken này họ đang tự định giá họ là khoảng 90 tỷ, khoảng 3 triệu 8 đô la. Every single day. And to top it off, most of our clothes are made with plastic-based fabrics. That's not only bad for our bodies, But bad for the earth. so what if I told you we could turn this Into this. sharks? Wow! Giới thiệu này cũng vui. Mở đầu họ nói về rác thải từ ngành thời trang, tức là vải vóc mà có nguồn gốc xuất xứ từ plastic, tức là từ nhựa, nó sẽ gây ô nhiễm môi trường. Đó, thì bây giờ cái sản phẩm của họ nó có một cái khả năng đó là từ cái đống vải thải loại đó ra đó có thể chuyển hóa thành cây trồng. Rất là thú vị ha. Sharks, say hello to Kent. The world's first verified compostable underwear. That's 100% plastic free. And 100% organic, so when their time is up, you can literally Plant your pants. Trời ơi, plant your pants là trồng cái quần, bạn có thể trồng cái quần của bạn. Ý này mình thấy vậy là biết rồi, cái sản phẩm của họ có vẻ rất là thú vị ha. Là họ nói là cái đồ lót, họ bán đồ lót, cái đồ lót của họ là cái đồ lót đầu tiên trên thế giới được chứng nhận là
compostable là có khả năng phân hủy. Cũng hay ha. Nói đầu tiên trên thế giới là thấy ấn tượng rồi đó, mình thấy nói đầu tiên trên thế giới là có ấn tượng rồi đó. Và họ nói là nó có hai cái đặc điểm nữa, đó là 100% không chứa nhựa, là 100% là organic. Ok, không chứa nhựa tức là chứa các loại sợi có nguồn gốc thiên nhiên thôi thì là không chứa nhựa. Ví dụ như là cốt tông đó, sợi bông thì là không chứa nhựa thôi. Cái đó thì mình nghĩ cũng bình thường. Nếu mà ai mặc đồ 100% cốt tông đó các bạn, thì cái đồ đấy sẽ là đồ non plastic 100%. Nhưng mà có một cái điểm này các bạn, organic. Cái chữ organic ở đây nè, mình không hiểu, mình chưa hiểu lắm tại sao lại là organic. Tại vì là thực phẩm trồng, thực phẩm organic là thực phẩm trồng mà không sử dụng các cái loại phân bón hóa học đó, hay là các cái hóa chất tổng hợp trong quá trình trồng nó, mà trồng thuần túy bằng các cái phân hữu cơ vi sinh này kia thôi đó. Tất cả nguyên liệu đầu vào từ nước, từ đất nè và phân bón đó, là mọi thứ đều phải có nguồn gốc từ thiên nhiên, natural hết đó thì mới là organic. Lần đầu tiên mình nói là lần đầu tiên mình nghe cái chuyện mà quần áo mà organic, đúng cái này là đầu tiên thiệt. Còn cái quần áo tự phân hủy thì mình không biết là trên thế giới đã có chưa, mình nghĩ chắc có chứ. Kiểu bao bì tự phân hủy nè, rồi ống hút tự phân hủy nè, thì mình thấy nhiều. Nhưng mà quần áo không biết có không, như chị này chị nói là công ty của chị là đầu tiên trên thế giới sản xuất đồ lót tự phân hủy. Them in the compost, and in only 90 days, they turn into nutrient-rich soil. Our briefs, when composted, actually remove carbon and help reverse climate change. And best of all, our trade secret product design actually makes them stronger than conventional underwear. So Sharks, who's ready to revolutionize the apparel industry as we know it and help us turn fashion Into fertilizer. Hai người này giới thiệu là cái đồ lót này nếu như mà bỏ vào bể compost bể phân hủy sinh học đó thì ủ phân, gọi là để ủ phân thì trong vòng 90 ngày nó sẽ chuyển thành đất. Ok, cũng hay. Nhưng mà phải phân hủy ở trong cái bể compost các bạn, có nghĩa là phải xử lý tập trung, phải có một cái bể ủ phân. Nếu như nhà bạn nào mà ở vùng nông thôn nhất là ngày xưa mà có nuôi heo thì sẽ có một cái bể là bể biogas đó, là phân heo sẽ cho hết xuống cái bể đó. Thường cái bể đó sẽ làm hình cầu, cái đường kính của nó mình nghĩ chắc tầm khoảng 2 mét đó, tầm loanh quanh khoảng 2 mét. Một cái hình cầu màu xanh dương làm bằng composite chôn ở dưới đất, rồi sau đó sẽ dẫn hết phân của heo vào trong đó, rồi lên men này kia đó, xong nó sẽ sản xuất ra metan các bạn, khí đốt để bình ga xong dẫn cái khí đó vô các túi ni lông rất là lớn để chứa khí ga đó làm mà nấu nướng nấu vô bếp ga. Thì hồi trước hàng xóm nhà mình thời lâu lắm rồi, thời tầm khoảng mình nghĩ là phải tầm khoảng 20 năm trước, tầm 20 năm trước hồi đó hàng xóm nhà mình có một số gia đình họ nuôi heo đấy, mà quy mô cũng lớn tầm khoảng vài chục con thì họ có đầu tư để làm cái bể biogas đó. Thì những nhà đó là sẽ không cần phải mua ga các bạn, cái bình ga để chúng ta nấu ăn đấy, họ sẽ không phải mua cái đó mà họ sẽ dùng trực tiếp dẫn từ cái hệ thống biogas đó. Thì cái bể compost phân hữu cơ nó cũng kiểu như thế, nó không nhất thiết là phải một cái bể lớn quy mô mà kiểu hộ chăn nuôi lớn như vậy, tầm vài mét. Mà bây giờ những cái bộ compost mà nó đang bán ở trên thị trường nhiều khi cái size nó tương đối nhỏ các bạn. Cái size nó tầm khoảng mình nghĩ là không đến một khối đâu, nửa khối hoặc thậm chí là nhỏ hơn. Và chúng ta cho những cái thứ mà có nguồn gốc từ thực vật vào rồi cho một số cái men vi sinh này kia vô rồi ủ lại, cắt nhỏ bỏ vào trong đó, bỏ chung với mấy cái thứ vi sinh đó, xong cứ trộn đều lên. Theo thời gian những cái đó sẽ tự phân rã ra và thành phân, thì người ta có thể lấy cái phân bón đó để bón cho cây. Thì hiện nay ở khu vực nông thôn ở Việt Nam khu vực nông thôn Việt Nam, thành thị mình ít thấy, nhưng mà mình thấy ở nông thôn là có rất nhiều hộ gia đình làm nông, họ có những cái bể hay là những cái thùng phân hủy vi sinh cái kiểu đó là compost Thì ở đây hai cái người startup, hai cái người của công ty Ken này nè đó, hai người này họ giới thiệu về cái sản phẩm của họ thì đây không phải là sản phẩm mà kiểu như đạt được cái chứng nhận cái gì đó, OK Compost Soil hay là OK Compost Home đó, là nó có thể phân hủy
được ở trong môi trường tự nhiên là không có nha, mà phải xử lý tập trung các bạn. Đấy, cho nên là hai người đây thì thực ra thì họ nói cái sản phẩm của họ nghe rất là hoành tráng là tự phân hủy được, nhưng mà để phân hủy được thì cũng khó đó, cũng phải có sự chuẩn bị, cũng phải có sự đầu tư đó, hoặc là sẽ phải xử lý tập trung, tức là gửi cái sản phẩm đó về một cái nhà máy nào đó, nó có khả năng, nó có cái thiết bị chuyên làm compost, làm phân compost đó, thì mới có thể xử lý được. Đấy, thì mình nghĩ đó là một cái khó. Chứ lúc mình mới xem cái này thì mình tưởng là mấy cái quần lót này nè, cứ chôn xuống đất á, là sau bao lâu đó, có thể là 90 ngày hoặc là 12 tháng cũng được đó, mà nó tự phân rã ra luôn. Kiểu như mấy cái ống hút giấy á, mà các bạn đi The Coffee House này kia đó, người ta hay cho người ta ống hút bằng giấy đúng không? Đó, mấy cái thứ đó thì để trong tự nhiên á, thì cũng sau 30 ngày, 60 ngày đấy là nó sẽ rã ra, nó sẽ phân rã ra được. Thì mình tưởng cái đồ này cũng vậy, nhưng mà không, đồ này là phải xử lý bằng thiết bị compost chuyên dụng nha mọi người. And believe it or not, the soil in your flower pot is actually Kent composted undies. This is from the underwear. Wow. Yes. Wow. In here. Yes. Yeah. Wow. So they feel nice. They feel like cotton underwear. They do. Very stretchy. They feel very A lot good. of give. Very They comfortable. actually feel a little bit thicker than what I expected. Yeah. Yeah, they These are nice. Stronger and thicker than what I Softer expected. too. Đúng các bạn, nói cái ý này mình thấy đúng nè. Tại vì thường nếu mà chúng ta nói về mấy cái thứ mà gọi là biodegradable á, hay là compostable này cái này nọ đó, là chúng ta sẽ hay nói với cái ý là mấy cái đồ đó nó sẽ kém bền, đúng không? Kiểu như cái ống hút, quay trở lại cái ống hút giấy đó mà chúng ta hay dùng á, là chỉ tầm khoảng 30 phút đó là nó mềm bụp ra rồi. Đó là sẽ mất cái đặc tính cơ lý của nó liền. Đấy, kiểu như thế. Thì nếu mà nói đồ lót có khả năng tự phân hủy á, thì mình cũng nghĩ là các đặc tính cơ lý của nó sẽ rất là kém. Nhưng mà đây như bà Lori bà nói là cái đồ lót này á, chất lượng của nó rất là tốt đó, nó rất là dai và rất là dày, cứng, hay. Và lúc nãy chị cũng đề cập á, là cái sản phẩm này nó có bí mật thương mại các bạn, trade secret, tức là không phải tự nhiên mà nó như vậy, mà họ có một cái bí quyết để khiến cho mặc dù cái sợi vải á, nó có nguồn gốc từ thiên nhiên, nó organic, nó degradable này kia đó, nhưng mà nó vẫn rất là dai, rất là bền. Đấy, họ nói đó là cái trade secret của họ. Looking good. How did you come up with this idea? Well, I spent about 10 years in the fashion industry and noticed that even sustainable fashion brands combated two big problems. One was landfill waste at the end of product life cycle, and two was microplastics. So despite using responsible materials, spandex, nylon, elastic polyester. Đúng rồi các bạn. Đây này, chị đề cập nè. Trong ngành dệt may sẽ sử dụng rất là nhiều sợi nhựa tổng hợp. Đó, chị đề cập đến hai cái là cái spandex với cái nylon á, nylon á. Đó là sợi nhựa rất là hay phổ biến. Ngày xưa thì hay là sợi họ ghi là sợi nylon, bây giờ thì họ hay sử dụng cái sợi spandex, nhưng mà cơ bản là những cái đó đều là các cái sợi nhựa tổng hợp các bạn. Đó là synthetic hết á, chứ không phải là natural. Chỉ có cotton á là từ thiên nhiên thôi nha. Nhưng mà có một cái vấn đề với cotton á, là mặc dù nó là cái sợi vải từ tự nhiên, nhưng mà để trồng được cái cây bông, sợi cotton nó sẽ được lấy từ cây bông, đúng không? Sợi cotton thì lấy từ cây bông, mà cái cây bông đó để trồng cho nó có được năng suất á, thì cái cây bông đó sẽ phải sử dụng rất là nhiều các cái hóa chất các bạn, rất là nhiều hóa chất độc hại, kiểu ba cái thuốc trừ sâu đấy, rồi phân bón hóa học này kia đó, để trồng cây cho nó tốt, cho nó có năng suất, thì nó bị mắc vào cái đó. Nếu mà nói như vậy á, thì cái ý của chị ấy, khả năng là cái nguồn gốc cái sợi vải chắc là cũng từ cây, chắc là mình nghĩ là từ cây nào đó, và trồng cái cây đó thì không dùng hóa chất, khả năng là như vậy. Đó, thì quay trở lại là nếu các bạn nào siêng, không biết các bạn mua đồ á, có giống mình hay không, nhưng mà ví dụ mình mua đồ á, mình rất là quan tâm tới cái nguyên liệu làm cái vải á, để may cái đồ đó. Thường mình sẽ ưu tiên cotton các bạn. Vải cotton á, nó sẽ có một cái nhược điểm, đó là nó rất là mau hư. Độ bền của sợi vải, sợi bông á, sợi cotton á, nó sẽ rất là kém. Nếu các bạn thấy để ý thì những cái vải quần áo mà làm bằng vải cotton á, mà thành hàm lượng cao á, nhất là cotton 100% á, vải nó sẽ rất là dễ bị xơ. Nếu bạn nhìn trên bề mặt vải một thời gian á, nó sẽ có những cái gọi là bubble, những cái bóng á,
nhỏ nhỏ, đấy là cái sợi vải nó bị xơ lên thành những cái cục bông bông nhỏ nhỏ trên bề mặt vải. Lúc mới mua sợi vải nó là phẳng, mặt vải nó là phẳng, bề mặt nó là phẳng, mặt áo của chúng ta vải nó là phẳng. Nhưng mà lâu ngày á, chúng ta sẽ thấy có những cái cục bông nhỏ nhỏ trên đó, sợi vải nó sẽ bị xơ ra. Thì cái vải cotton á, nhược điểm lớn nhất của nó là cái chuyện đó là nó rất là dễ mau bị xơ và bị giãn các bạn. Đó, tức là đặc tính cơ lý của nó là rất là kém, và tính thẩm mỹ của nó cũng rất là mau xuống theo thời gian. Nhất là giặt máy giặt các bạn, siêu dễ xuống luôn. Và đó lại là hai cái điểm mạnh của sợi tổng hợp. Đấy, sợi tổng hợp thì đặc tính cơ lý của nó cao, nó rất là dai, rất là chắc, rất là bền. Đó, giặt nhiều là ít bị xù, hay nói ít bị xù, ít bị xơ. Đó, và nó giữ được cái gọi là đặc tính thẩm mỹ của nó, màu sắc đó, sợi vải đó, nó giữ được rất là lâu theo thời gian. Đấy, cho nên là thường nếu bạn để ý là cái người nào mặc áo mà bị xơ bị ấy nhiều á, giống như cái video hồi nãy, cái này đây các bạn nhìn nè, các bạn nhìn cái buổi tập họp này mình mặc cái áo hơi cũ đó, các bạn nhìn cái cổ áo á, mình mặc ở thời điểm đó đó, cái cổ áo nó bị hơi giãn đúng không ạ? Đấy đó, bởi vì cái áo mình mặc lúc đó là cái áo ngủ á, cái áo đấy là áo 100% cotton, nó vô cùng dễ giãn các bạn. Giặt máy vài lần thì thôi, từ cái áo thun nó có thể biến thành cái đầm luôn, thành cái đầm ngắn, nó giãn rất là nhiều các bạn. Đó, trong khi đồ sợi vải tổng hợp, sợi ni lông, spandex ấy, nó giãn rất là ít. Nhưng mà đổi lại thì gì? Nếu mà hàm lượng spandex, hàm lượng sợi tổng hợp cao á, nó sẽ thấm nước rất là kém. Nhất là bạn nào mà hay mặc sơ mi trắng, áo sơ mi nam, sơ mi trắng, mặc mà ra khỏi phòng lạnh, đi ngoài trời nắng một chút xíu á, là thấy mồ hôi nó đổ nhễ nhại đúng không? Đấy, thì cái áo cotton nó sẽ thấm được mồ hôi rất là tốt. Đó, xong đi gió thổi qua một chút xíu là nó khô. Đó, nhưng mà còn cái áo mà sợi tổng hợp nhiều á, mấy cái áo sơ mi mà các bạn nhìn nó hơi bóng bóng một tí á, tức là bóng bẩy ấy, chứ không phải là bóng kia, bóng bẩy á, nhìn nó hơi bóng bẩy một chút, sợi vải nhìn nó trơn, nó phẳng, là lượt là gì đó một tí đó, thì thường là sợi nhựa tổng hợp nó rất là nhiều. Đó, nhìn thì nó mới được lâu, nó đẹp được lâu, nhưng mà giả sử các bạn mặc cái đó dưới đi trời nắng á, nó rất khó thấm mồ hôi các bạn. Các bạn sẽ thấy là mồ hôi á, nó chảy trong người mình á, chảy từ nách, từ cổ này kia xuống á, nó chảy ròng trên da thịt nó không thấm ra bên ngoài được các bạn. Đấy, cho nên ví dụ như mình luôn ưu tiên đồ cotton, dẫn đến một cái chuyện á, là mình thường xuyên phải giặt áo đồ giặt bằng tay các bạn, chứ còn giặt bằng máy giặt là thua, vài lần là cái áo te tua thành đồ cũ liền. Đó, trong khi nếu mà dùng sợi spandex, sợi ni lông á, thì nó sẽ bền được rất là lâu. Đó, thì ở đây quay trở lại, ở đây thì chị này chị nói đó là cái vải của chị á, mặc dù là nó natural, nó nguồn gốc thiên nhiên, không chứa sợi tổng hợp, nhưng mà nó có các cái đặc tính cơ lý của sợi tổng hợp, công nhận rất là hay ha. I myself couldn't find 100% natural underwear, nor could my friends. Wow. So how is Kent fully compostable, and how is it different from regular cotton underwear? Yeah. Hỏi câu chuẩn ghê. Đó là hỏi là cái đồ này làm sao mà nó có khả năng tự phân hủy được đó, và nó khác gì với đồ cotton thông thường. Hay ấy, mình cũng quan tâm chuyện đó, hay thiệt. Well, we have a trade secret product design as we mentioned. So Ok, đó là cả bộ nghệ thuật, có bí mật kinh doanh các bạn. Nói bí mật là đâu ai nỡ bắt tiết lộ đúng không? Mình cũng hay coi nhạc, đầu tiên là thành phần, hay coi mạc. Đầu tiên là thành phần, thứ hai là xuất xứ. Đúng rồi các bạn. Bây giờ thì coi quần áo bạn, xuất xứ thì mình thấy khá là dễ. Bởi vì Việt Nam hiện nay có thể nói là một trong các cường quốc về dệt may các bạn. Đó là 3 cái ngành hàng xuất khẩu chủ lực của Việt Nam. Đó sẽ là ngành công nghiệp chế biến điện tử, tức là nhờ có Samsung, LG, rồi Xiaomi, rồi Apple đó các bạn. Đó, mới chuyển về Việt Nam mà hôm trước chúng ta có một buổi livestream mà sau đấy mình cắt video, có cái buổi là Việt Nam thời tới cạnh không nổi đó, nói về cái chuyển dịch chuỗi cung ứng của ngành sản xuất chế tạo thiết bị điện tử đó, dịch chuyển về Việt Nam rất là nhiều đó. Và hiện nay xuất khẩu thiết bị điện tử đang là một cái ngành hàng chủ lực hàng đầu của Việt Nam các bạn, trong xuất khẩu của Việt Nam đó. Và cái thứ hai á, là dệt may các bạn, chính là dệt may, là may mặc này nè. Và thứ ba là thủy sản. Đấy, 3 cái đấy là đang là 3 cái trụ cột trong xuất khẩu, cơ cấu xuất khẩu của Việt Nam đó. Cho nên là mình nói cái ý là
Ngày xưa nếu các bạn mua đồ, tìm đồ made in Việt Nam á, mình nghĩ là sẽ tương đối khó, bởi vì nó là cái tình hình chung của kinh tế Việt Nam tầm khoảng 15 đến 20 năm trước. Đấy, hoàn cảnh sẽ như thế, là trên thị trường sẽ tràn ngập các sản phẩm xuất xứ từ Trung Quốc, hoặc là nếu cao cấp hơn thì sẽ xuất xứ từ Thái Lan hoặc là Malaysia, đúng không? Đấy, sẽ là những chỗ gần, còn xuất xứ từ Nhật, từ Hàn đồ thì không nói. Nhưng mà nói trên thị trường á, nhiều á, chiếm chủ đạo sẽ là Trung Quốc. Cao cấp thì người ta sẽ muốn mua các mặt hàng của Thái Lan, của Mã Lai. Nhưng mà đến giai đoạn này nè, tức là tầm khoảng 5-7 năm trở lại đây nè, muốn mua hàng made in Việt Nam á, rất là dễ các bạn. Thực sự rất là dễ, cả đồ điện tử lẫn đồ dệt may. Đó, thì nhắc các bạn nói nhớ đó là Việt Nam hiện tại đang là cái cường quốc nha, cường quốc xuất khẩu. Tự nhiên các bạn đi mua một cái quần lót, các bạn mua một cái áo thun hay áo sơ mi hay là một cái quần tây, nó kiểu vậy đó, thì khả năng cao cái mặt hàng các bạn đang mua sẽ là made in Việt Nam. Đấy, rất là dễ để kiếm ở trên thị trường. Đó, thì mình nghĩ đó cũng là một cái điểm tích cực của nền kinh tế, khi mà chúng ta tự sản xuất được những cái mặt hàng tiêu dùng phổ thông kiểu như thế. Đó, nên là đấy, đúng là ngày xưa thì chúng ta cần quan tâm đến xuất xứ, chứ còn bây giờ các bạn nhiều khi không cần nhìn xuất xứ thì cũng thấy là nó là made in Việt Nam, cũng biết là nó made in Việt Nam rồi. Đó là bởi vì Việt Nam có đủ khả năng để sản xuất, gia công, làm những cái quần áo á, đồ dệt may á, với cái kết cấu rất là phức tạp nha các bạn, rất là phức tạp. Mà nếu bạn nào có mua đồ của Coolmade, đấy, đồ của Coolmade là coi như sản xuất 100% Việt Nam, đúng không? Đó, thì đồ Coolmade thì bạn thấy là đồ của Coolmade mình thấy gia công rất là tốt các bạn, gia công rất là tốt. Và không chỉ Coolmade không, mình thấy rất là nhiều local brand ở Việt Nam á, mấy quần áo đồ á, sản xuất Việt Nam á, họ may mặc, họ làm đồ, ví dụ như cái áo mình đang mặc đây nè, là của một cái thương hiệu ở thành phố Hồ Chí Minh. Ngoài Hà Nội mình biết, có biết không? Có không? Đó là cái thương hiệu Routine gì đó đó. Đấy, thì cái áo này cũng vậy, mình thấy gia công nó rất là tốt các bạn. Không phải là quá xuất sắc, không phải là hàng cao cấp hay cái gì đâu, đồ bình thường thôi, đồ thanh thiếu niên bình thường thôi, nhưng mà mình thấy gia công rất là tốt. Đường kim mũi chỉ á, may ở phần cổ nè, đó, rồi các cái đường kim, đường lên line đồ đó, ở ống tay nè, đó, rồi vai, đó, đặc biệt là vai, rồi phía dưới vạt áo đồ đó, mình thấy làm rất là tốt. Đấy, thì hiện nay là đồ quần áo, đồ may mặc dệt may Việt Nam gia công rất là tốt, nên mình cũng chẳng quan tâm lắm đến xuất xứ đâu, chủ yếu mình quan tâm đến thành phần vải thôi. Organic Pima cotton is a big majority of that, but to give it its elastic qualities. Vậy là cái sợi vải của họ á, là cũng làm bằng cốt tông nha mọi người, nhưng mà nó là sợi cốt tông Pima. Cốt tông Pima, cốt tông Pima là nó cũng là cốt tông như cái sợi mà chúng ta dùng thôi. Đó, tức là sợi bông đó, sợi của cây bông bình thường. Cốt tông Pima thì cũng như cốt tông bình thường, chỉ là nó được trồng từ một cái giống cây bông khác. Cây bông đó mình nhớ không nhầm là xuất xứ từ Chile các bạn. Đấy, là ở cái vùng đó chuyên trồng cái cây bông Pima. Đó, thì nó sẽ tạo ra sợi cốt tông Pima. Đó, và như những cái người này nói ở đây á, là cái vải của họ làm từ đó, làm từ cái sợi đấy. Đó, thì cái sợi cốt tông Pima á, nó khác gì với sợi cốt tông thường, thì chỉ là sợi cốt tông Pima á, nó có cái đặc tính đó là cái sợi, cái phân tử, mình dùng chữ phân tử đúng không, cái phân tử cốt tông á, nói chung cái sợi á, lấy ra từ cốt tông đó, nó dài hơn tương đối nhiều so với cái sợi của cây bông thường. Đấy, dẫn đến là cái sợi vải lúc mà dệt lên á, cái độ bền của nó sẽ cao hơn. Đó, nhưng mà đương nhiên cốt tông Pima thì dẫn tới là nó sẽ đắt tiền hơn cốt tông thường khá là nhiều. Và như họ nói ở đây thì ok, mình hiểu cái ý organic rồi, đó là cái cây bông để làm sợi cốt tông Pima này, nó được trồng organic các bạn, không sử dụng phân bón hóa học, đấy, không sử dụng hóa chất tổng hợp, đấy, trồng organic giống như rau sạch chúng ta ăn. Ok, cho nên là chắc là sản phẩm này mình nghĩ là nó sẽ cao cấp đó, nó sẽ mắc tiền chứ không phải không đâu. Như vậy ha, là lúc nãy chúng ta nói về cái việc là cái vải này nó có hai cái tính chất, một cái là liên quan đến nguồn gốc, đó là nguồn gốc organic, là hoàn toàn từ thực vật, và cái thứ hai là gọi là gì đó degradable, đúng không, là có khả năng phân hủy, hay là compostable là có khả năng phân hủy ủ thành phân. Đó, thì khả năng cái thứ nhất đó, là nguồn gốc sinh học là hiểu rồi, vì nó cũng là sợi cốt tông như bình thường. Đó, còn cái vụ phân hủy, ok, thì nếu mà nó là nguồn gốc sinh học thì kiểu như nó cũng như lá cây, cây cỏ các bạn. Bản chất của cốt tông á, nó là cellulose, tức là nó giống cái lá cây ngoài kia của chúng ta là cây cối á, thành phần của nó là cellulose.
Đó, cho nên là lá cây thì bỏ xuống đất thì đúng thật, nó tự có khả năng phân hủy thật. Cho nên là hai cái đặc tính đó thì nếu như vậy là dễ hiểu. Nếu nó làm từ cốt tông thì những cái chuyện này mình thấy nó cũng hiển nhiên, không chả gì hết. That's the trade secret. Compost, as you maybe not everyone in America knows, it's a man-made process, right? So it's not just like throw it in the dirt, right? Compost is something you have to kind of manage and deal with in your backyard usually. But basically, đúng rồi. Cái chuyện compost á, anh này nói trắng ra là compost này là phải xử lý chủ động. Chúng ta phải làm cái gì đó thì nó mới compost được, chứ không phải là cứ thế quăng ra môi trường là nó tự phân hủy. Ok, anh này anh cũng thẳng thắn, cũng thật lòng ghê á, được. Cũng hay. hopefully a long life because it's a very high quality product. So it's not. A lot of times people think compostable means disposable. That's a misperception. Yep. So after a long life, you will put it in your compost, give it a few turns, and in about 90 days it'll break. Đấy, các bạn thấy không? Đó, anh nói rất là rõ ràng ha. So after a long life. Đó, tức là đồ của anh á là rất là bền. Đó, cho nên là xài rất là lâu, và khi nào mà xài chán rồi, hư rồi đó, thì sẽ phải cho nó vào bể ủ phân. Đó, chứ không phải là ok compost home á, là quăng ra ngoài vườn là tự nhiên nó phân hủy. Nói rõ ràng minh bạch như vậy mình thấy rất là tốt. Đó, chứ không phải là kiểu nổ kêu là của tao là phân hủy sinh học, cứ quăng ra tự nhiên không sao hết. Đó, mà họ nói rất rõ nha, phải bỏ vào bể ủ compost, ủ phân compost. What is the cost to make it? What do you sell it for? One pair. So one pair we sell for $20 to $24, depending if you buy it. That's a little high. Is that a lot for underwear? Cao thật á, các bạn thấy không? Đây nè, trời ơi, đó, 20 đến 24 đô la cho cái sản phẩm này. Trời ơi, quần lót 20 đến 24 đô là nhiêu? Còn 500-600 ngàn một cặp. À đúng rồi, a pair, một cặp. Trời ơi, cặp quần lót 500 ngàn. Có các bạn. Quần lót của mình ngày xưa 5-70 cũng có. Mình nghĩ chắc tầm quần lót mà hơn 100 ngàn là thấy xịn rồi. Quần lót 100 ngàn là xịn rồi, có siêu vải các bạn. Quần lót á, ngày xưa mình mua, mình nghĩ là mua quần lót mà tầm khoảng 150 đó là mình thấy mắc. Cá nhân mình không biết mọi người làm sao, nữ mình không biết, nhưng mà nam không biết mua quần lót làm sao, chứ mình thấy là quần lót mà 150 là đắt rồi. Quần lót này 500 ngàn. Ôi, ác liệt thiệt. That's a little high. Is that a lot? Đấy. Tưởng người Mỹ là xài quần lót 500 ngàn nữa. Các xác cũng nói nè, như vậy là giá hơi cao. Trời ơi. For underwear? Yeah, that's a lot for these kind of underwear. It's slightly premium, but I will say it's all made right here in America. That's good. And Ok. Này chắc là fan của Tổng thống Donald Trump các bạn. Cái gì đó, America first, nước Mỹ là trên hết. Rồi cái gì, Make America Great Again, rồi làm cho nước Mỹ vĩ đại trở lại. Rồi bring production back, đưa sản xuất quay, bring manufacturing back, mang sản xuất quay trở về nước Mỹ. Ok, họ nói cũng hay, họ thừa nhận nha, họ thừa nhận là cái sản phẩm của họ là giá cao, bởi vì nó cao cấp. Thứ nhất nó có cao cấp, và thứ hai nó được sản xuất ở Mỹ. Ok, đồng ý. That's good. And it's $8.07. Trời ơi, ác quá vậy. Các bạn nhớ không, hồi hôm chúng ta nói về cái Keen Apparel đúng không? Cái Shark Tank Mỹ tập 1 mùa 13 đó, nói về cái áo hoodie bên trong lót satin á. Trời ơi, là thấy siêu lời rồi. Cái quần xịp này, một cặp người ta làm hết 8 đô 7 cent, nói chung loanh quanh 8 đô. Mà bán là 24 đô các bạn. Ghê. Vậy là chi phí lợi nhuận biên của họ là 60 mấy %, cao á. Sản phẩm như vậy đúng rồi, sản phẩm premium là vậy. Cái sự khác biệt giữa một cái sản phẩm bình dân với cái sản phẩm premium là ở chỗ đó các bạn. Sản phẩm cao cấp là ở chỗ đó. Các sản phẩm cao cấp á, thì thường cái biên lợi nhuận của nó rất là lớn. Đấy, nếu như mà
Ví dụ các bạn mua một cái sản phẩm, ví dụ đồ may mặc bình thường đi, mà giá của nó là 800-700 ngàn hay là 1 triệu gì đó, thì tạm có thể coi là ở phân khúc cao cấp rồi đó, premium rồi đó. Thì cái lợi nhuận biên của nó, cái margin của nó đó, hay là cả gross margin hả? Đó, lợi nhuận biên, gross profit hay margin của nó đấy là rất là lớn. Nó phải 60-70% các bạn. Tức là chi phí để sản xuất cái đấy đó, chi phí đầu vào nhập cái đó về đó, sản xuất về, nó chỉ tầm khoảng 30% thôi, 20 mấy % cũng có nữa. Hay là các bạn để các cái thương hiệu lớn đó, kiểu Gucci, Hermes, đó, mấy cái đó, sản phẩm gọi là hàng hiệu đó, thì cái biên lợi nhuận của nó còn khủng khiếp hơn các bạn. Cái người bán đó, họ là cái bên mà ăn được rất là nhiều hoa hồng, ăn được rất là nhiều chiết khấu, rất là nhiều, 30%, 40%, thậm chí cao hơn đó, là hết sức bình thường cho các cái mặt hàng ở phân khúc cao cấp. Nhưng mà ngược lại ở cái phân khúc bình dân đó, thì cái biên lợi nhuận của nó rất là mỏng. Đấy, nếu mà bán một cái áo, ví dụ bán một cái áo 1 triệu đó, thì cái người bán họ có thể lời 500 ngàn, họ có thể lời 400 ngàn, 300 ngàn là bình thường, tức là biên lợi nhuận rất là dày. Nhưng nếu bán một cái áo hay là một cái quần 100 ngàn thì biên lợi nhuận, tức là lợi nhuận sau khi này kia xong xuôi hết thì có thể chỉ loanh quanh khoảng 10-20% thôi. Tức là lời được một cái áo, một cái quần như vậy lời 10 ngàn hay là 15-20 ngàn đó, kiểu rất là mỏng. Thì cái sự khác biệt giữa phân khúc cao cấp và phân khúc thấp nó sẽ là chỗ đó. Đây chính là hai cái chiến lược kinh doanh mà hồi trước mình hay đề cập là chiến lược lợi thế về giá, đó là cạnh tranh về chi phí, đó, cạnh tranh về giá, cạnh tranh về chi phí. Và cái chiến lược thứ hai là chiến lược đa dạng hóa sản phẩm, tức là theo đuổi các cái dòng sản phẩm mà nó hơi niche, nó bán cao cấp, bán số lượng ít, đó, giá cao nhưng biên lợi nhuận sẽ rất là lớn. Thì điểm khác biệt của hai cái chiến lược này sẽ là cái bán hàng cao cấp thì bán được số lượng rất là ít, nhưng mà biên lợi nhuận nó dày, thành ra vẫn lời. Còn bán cái hàng mà phân khúc bình dân ăn lợi nhuận rất là mỏng, nhưng mà số lượng thì sẽ vô cùng nhiều, nhân lên thì cũng sẽ rất là cao. Thì trong lĩnh vực thời trang, mình thấy là lĩnh vực thời trang có thể nói là cái ví dụ điển hình nhất cho hai cái chiến lược kinh doanh đó, là cạnh tranh về chi phí và chiến lược về đa dạng hóa sản phẩm, đặc trưng về sản phẩm. Đó chính là theo đuổi phân khúc cao cấp, biên lợi nhuận lớn, với lại là thấp cấp, biên lợi nhuận mỏng. Thì thời trang là rõ nhất cho hai cái chiến lược kinh doanh đó. Thì cái dòng sản phẩm của Ken này nè, đồ lót của Ken này nè, là nó là hướng theo cái hướng sản phẩm cao cấp premium đó, là biên lợi nhuận rất là dày. Sản xuất có 8 đô, bán 24 đô. They are premium, but what about sales? What's your aggregate sales year to date? So year to date, we're at $99,000. Vậy thì hơi thấp. Doanh thu mà mới 99.000 đô la thì tức là tầm còn 2 tỷ mấy, mà định giá công ty 90 tỷ. 4 triệu đô la, cao quá các bạn. Hơi ảo đó. Này thì hơi ảo. First year, 2 years ago, we did 30,000. Second year, we did 120K. Wow. So did you value? Công ty này đã hoạt động được 2 năm. 2 năm. Năm đầu là doanh thu là 30.000 đô. Năm thứ hai là được 120.000 đô. Hiện tại năm 2022 tới thời điểm này là tháng 8, tháng 9 gì đấy đó, là đang được 99.000 đô rồi. This company trên đà đạt được 500.000 đô trong năm nay. Kỳ vậy. Đến 3 quý rồi mới được có 99.000 đô, mà tới cuối năm được 500.000. How? $4 million? Well, Yes. we're on pace to do 500,000 this year. Yes. How do you sell this? How do you sell it? 85% is D2C e-commerce, 15% is through. Không, mình đang thắc mắc là làm sao mà tới thời điểm này mới có 99.000 mà cuối năm mà lên 500.000 được. Nghe nó ảo vậy. One wholesale partner, and we're actually launching with another major retailer later this year with Nordstrom's. I have a question. Ok. Đúng rồi. Nói xong. Nói cái ý này trước này. Đây. Các bạn thấy chưa? 85% là tới từ e-commerce, thương mại điện tử. Vậy là giống gì các bạn? Giống Nerman, đúng chưa? Giống Nerman, giống Coolmade. Đấy, trời ơi, giống hai startup Việt Nam. Rồi, vậy là hai anh chị này cũng giống hai cái startup Việt Nam định giá 5-7 triệu đô. Đấy là Coolmade với Nerman, là họ bán hàng tập trung ở trên kênh online.
D2C, hay quá. Direct to customer đó mọi người. Cái công ty này, Ken Underwear này, họ cũng bán hàng trên thương mại điện tử là chủ yếu. Coi mình tưởng là cái chuyện mà bán hàng qua thương mại điện tử e-commerce á, D2C như thế này á, là đang xu thế ở các nước châu Á thôi, giống kiểu Trung Quốc, ở Việt Nam thôi. Mà ở Mỹ coi chừng như bây giờ nó cũng đang là xu thế, kiểu bán hàng online, livestream bán hàng nữa các bạn, có vẻ đang là xu thế. Công ty Ken này bán hàng online. One wholesale partner, and we're actually launching with another major retailer later this year with Nordstrom's. Đấy, Nordstrom. Không biết là các bạn có biết cái thương hiệu này không? Ở Việt Nam mình nghĩ ở Việt Nam chắc không biết, nhưng mà bạn nào ở Bắc Mỹ, ở châu Âu hả? Ở châu Âu cũng có. Bạn nhất là ở Mỹ, thương hiệu Nordstrom này nè, nó rất nổi tiếng. Nói chung là nó kiểu giống như là các bạn đi Vincom, các bạn mua đồ kiểu đi trung tâm thương mại, có một cái shop nào đó bán hàng kiểu hơi cao cấp một tí, kiểu Việt Nam là cái gì? Đi cái San Siro gì đó hả? San Siro vậy của Việt Tiến đúng không? Hay là mấy cái Pierre Cardin của An Phước. Đấy, kiểu thế đó. Thì Nordstrom này nè là một cái thương hiệu bán lẻ ngành thời trang ở Mỹ. Đó, nó rất là nổi tiếng bởi vì nó bán đồ ở phân khúc cao cấp. Ngày xưa kể các bạn nghe là ngày xưa cũng có một thời gian mình cũng đọc, mình cũng phân tích báo cáo tài chính. Trong máy mình bây giờ vẫn còn mấy cái báo cáo tài chính của Nordstrom này nè. Đấy, mình cũng có xem qua cái báo cáo tài chính của Nordstrom, cũng có phân tích, cũng khá là hay. Nói chơi chia sẻ thêm với các bạn thôi. Thì Nordstrom này nè chính là cái thương hiệu thời trang, thương hiệu bán lẻ ngành thời trang á, họ theo đuổi cái chiến lược thứ hai lúc nãy mình nói đó, là cái chiến lược mà gọi là đa dạng hóa sản phẩm, hay là tạo cái đặc trưng cho sản phẩm á, là sản phẩm của họ luôn bán ở phân khúc cao cấp, lợi nhuận biên của nó rất là lớn các bạn. Đó, rất là lớn. Thì Nordstrom chính là theo đuổi cái chiến lược đó, thì dẫn tới là nếu mà so với các cái công ty bán lẻ ngành thời trang khác á, như ở Mỹ có một cái thương hiệu khác là thương hiệu TJX á. Đấy, cái thương hiệu đó lại theo đuổi cái chiến lược thứ hai, đó là cái chiến lược cạnh tranh về chi phí, cạnh tranh về giá. Đó, luôn bán đồ rẻ, luôn bán đồ sale các bạn, những cái đồ rất là rẻ tiền luôn, kiểu người bình dân, kiểu nghèo như mình á. Đó là phải ý là sẽ vô mấy chỗ như TJX chứ không phải vô được Nordstrom, vô TJX để mua đồ. Đó, lợi nhuận biên của TJX rất là mỏng, họ bán những đồ rất là rẻ tiền, bình dân. Nhưng mà cái giá trị công ty lẫn cái doanh thu á, của TJX á, nó lớn hơn Nordstrom nhiều các bạn, lớn rất là nhiều. Bởi vì sao? Bởi vì họ bán đồ rẻ tiền. Đó, trên cái đối tập khách hàng của họ sẽ lớn hơn, doanh thu, doanh số của họ đều lớn hơn, và dẫn tới là mặc dù cái biên lợi nhuận của họ mỏng hơn, nhưng mà nếu mà tính lợi nhuận á, theo giá trị tuyệt đối á, thì cái lợi nhuận của họ thì sẽ cao hơn Nordstrom khá là nhiều. Mà một cái đặc thù nó cũng hay của Nordstrom là như thế này các bạn. Ví dụ như là TJX á, thì họ mở các cái shop này, giống như các bạn thấy trên màn hình này. Đây là một cái cửa hàng này, các cửa hàng bán quần áo này nọ nè. Đó, mấy cái cửa hàng quần áo này nè, mấy cái showroom á. Đó, thì TJX á, là họ đi thuê, họ thuê rất là nhiều. Trung tâm thương mại chắc chắn là thuê chứ không thể mua được. Nhưng mà các cái cửa hàng mà ở trên đất, ở các cái địa điểm trên mặt đất á, ở các cái thành phố lớn á, thì TJX là toàn đi thuê thôi. Nhưng mà riêng Nordstrom này các bạn, nó mua các bạn, tức là nó mua luôn cái bất động sản ở đó. Đó, để nó mở cái cửa hàng chuyên bán cái đồ cao cấp đó luôn. Đấy, thì Nordstrom này nó xịn đến cái mức đó, là cái shop đó là đất của nó luôn, nhà của nó luôn. Đó là để nói các bạn như vậy. Thì muốn nói là cái Nordstrom này là thương hiệu thời trang cao cấp ở Mỹ. Và như hai cái anh chị này nè có nói, đó là cuối năm nay họ đã có một cái hợp đồng phân phối sản phẩm Ken Underwear này với thương hiệu Nordstrom, với cái chuỗi bán lẻ Nordstrom. Và chắc là đó là lý do mà họ nói là cuối năm nay họ sẽ đạt được doanh thu là $500.000 đó. Ở Việt Nam các sát Việt Nam là hay gọi cái gì đếm cua trong lỗ đúng không? Nhưng mà cái này mình nghĩ là có cơ sở. Có lẽ là trong cái hợp đồng với Nordstrom mà công ty Ken này nè họ đã ký, thì chắc là bên Nordstrom á, họ đã ký trước về cái lượng hàng á, mà họ sẽ mua của Ken rồi. Đó là dự phóng cuối năm á, từ giờ đến cuối năm khoảng 2-3 tháng còn lại đó, thì bên Nordstrom á, họ sẽ nhập của Ken đồ lót 100% từ thiên nhiên và có khả năng phân hủy của Ken á,
nhập về với cái quy mô chắc 300-400 ngàn đô gì đấy đó, cho nên là Ken mới vọt doanh thu từ 99 ngàn mà phụt lên 500 ngàn trong có 3 tháng. Có lý, nói vậy thì cũng có lý. Question: If I plant Kevin's underwear, will a cactus grow? But I really want Nothing will grow. This is such special. Trêu. What's your biggest challenge? How do I What's know your it's biggest not going to challenge? melt when I put it on? Cũng hài. Làm sao tôi biết mà cái quần này nó sẽ không bị melt, nó không bị chảy ra khi mặc vào. Tại nói về đồ tự phân hủy đấy các bạn. Nãy mình nói cứ nhắc đến tự phân hủy, biodegradable, compostable này kia, chúng ta hay nghĩ là những cái thứ mà nó rất là dễ bị rã ra, nhất là gặp nước. Càng nói là càng thấy ghét cái ống hút ở Coffee House các bạn, tại Coffee House. Mình không hiểu làm sao mà họ có cái phát kiến vĩ đại là làm ống hút bằng giấy. Thua. Ví dụ như mình nè. Này các bạn, mình lúc nào mình cũng xài ống hút kim loại hết đó. Đó, mình cũng bảo vệ môi trường chứ không phải không. Nhưng mà không bao giờ mình chấp nhận cái chuyện ống hút bằng giấy các bạn. Nó rất là tào lao. Tự nhiên chế ra một cái ống hút với cái chi phí giá thành rất là cao, chi phí cao, giá thành cao. Đó. Rồi cái đặc tính cơ lý thì kém, mà cái thời gian sử dụng, vòng đời sản phẩm vô cùng ngắn các bạn. Trời ơi, ngồi 30 phút mà cái ống nó rã thành bột luôn, rất khó chịu. Trời ơi. Thì ông Kevin này nè, ông nói rất là vui, là sao biết là cái đồ tao nó không có bị rã ra. Trời ơi. Get him. Look, Well, on your wood. guys, question for you. I have another company that's compostable, Earth Brand. They make cups, right? Yeah. Ông Cuban ông nói là ông cũng có một công ty làm đồ tự phân hủy, sản xuất cốc. And you can't just throw it away like you said. Yeah. What happens Đúng if rồi, đúng you rồi. don't put it into compost? So this is Thì nãy người ta nói rồi, phải ủ trong bể phân mà, chứ là đâu phải quăng ra ngoài đường đâu, sao được, làm sao mà quăng ra ngoài đường mà được. Trời ơi, thiệt chứ. This is a great question. We know that everyone in America doesn't have access to a compost. Yeah. So we created the fashion industry's first compost take back program. So you can Compost Take Back Program là sao? Là xài quần lót xong gửi trả lại công ty hả? send your kind of Who's end going of to life send? products back to us. Who's going to send their old underwear? Trời ơi, nghĩ sao xài quần lót xong gửi trả lại công ty. Trời ơi, nghĩ sao lại xài quần lót xong gửi trả lại, bó tay hài. You only have $99,000 in sales. I mean, that's what, 45,000 units, right? You know, give or take. How many people have sent their underwear back? Not many because Ôi, ông hỏi sát ghê á. Là ý là bây giờ doanh thu năm nay là 99.000 đô rồi, tức là bây giờ là bán được tầm khoảng 4.500. 4.500 quần xịp. Không phải là 9.000 quần xịp các bạn, một cặp mà 9.000 quần xịp. Thì bao nhiêu người trong số đó đã gửi quần xịp lại cho công ty rồi. Trời ơi, hài. it's lasting because it's lasting a long time. We've only been Doesn't in that kind of business defeat the over 2 purpose, years. though? We're only 2 years old though, so most people haven't. Đúng. Anh chị này giải thích cũng có lý đó. Là bởi vì công ty này mới thành lập 2 năm các bạn. Quần xì thì ai mà mặc 1-2 năm mà bỏ đâu. Mình nghĩ là quần xì tuổi thọ nó khá là lâu á. Quần xì, quần lót á, chúng ta mặc khá là lâu. Mình thấy nhiều người ở trong đó. Có mình không? Không, hiện tại nha. Hiện tại thì mình cũng không có cái quần lót nào mà nó hơi tã, tức là nó hơi sơ sát một tí á, thì hiện tại là mình không có. Ngày xưa thì mình có rất là nhiều kiểu đồ lót mà đâu có ai thấy đâu, kiểu bên trong á, thành ra là có mặc là được kiểu vậy á, chứ còn nó đẹp xấu, nó rách hay không thì thật ra nó không thành vấn đề. Cho nên câu hỏi rất là hay nha mọi người, câu hỏi là ai sẽ gửi quần lót lại cho tụi bay? Ai mà đi gửi quần lót đã dùng của bản thân cho người khác? Ok, đó là câu hỏi hay. Anh chị trả lời cũng hay là công ty thì mới thành lập đó, mà sản phẩm á, thì lại quá bền. Cho nên đến thời điểm này là chưa có ai gửi trả lại hết. Ok, cũng hay, nói vậy là cũng hay. No, I You've get worn that. out your underwear yet. Look, the mission is great, right? What you're trying to do is amazing. We need more of it. Every single product needs to be like this, right? Every single clothing product in particular. But the challenge is when you're that small,
right? You have to promote more, Đúng. promote all the things that have to take place in order for the composting to work, right? Đúng, ông Mark Cuban ông nói đúng đó. Làm mấy cái chuyện kiểu như nếu chuyển đổi số thì cái này là chuyển đổi go green đồ, organic đồ, thì nếu như mà sử dụng một cái bất cứ một cái sản phẩm gì mà để nói về mấy cái thứ mà nó quá vĩ đại á, kiểu như chống biến đổi khí hậu, bảo vệ môi trường, bảo vệ đại dương, đấy, như nói những thứ như vậy á, tốn nhiều chi phí marketing lắm các bạn. Ví dụ các bạn bán, ví dụ nè, bán một cái quyển sách nè, bán một quyển sách nha, bình thường nè thì không sao đó, nhưng mà bây giờ bảo cái quyển sách này nó là quyển sách có khả năng tự phân hủy, hay là 100% cái giấy này á, là có thể tái chế được, rồi cái bìa này nè là không có tráng lớp nhựa. Các bạn thường nếu các bạn để ý á, là cái bìa sách của chúng ta á, trên bề mặt này nè, nó không phải là giấy không các bạn, nó có một cái lớp nhựa rất là mỏng, ni lông đó. Mình không biết cái này là ni lông hay là polyethylene gì đó, nhưng mà đấy là tráng một cái lớp nhựa rất là mỏng ở trên cái bề mặt này, chứ cái cuốn sách này không phải là bằng giấy nha. Chưa kể là có cái phần keo để dán cái gáy sách này nữa. Đấy, chắc chắn là nó không phải là organic, nó không phải thực vật rồi, natural rồi, nó sẽ có khá là nhiều vật liệu tổng hợp, dẫn đến là nếu mà các bạn đổ nước lên cái bìa sách này nè, lau là nó sạch, chứ nó đâu có thấm đâu, nó đâu có bị lem ra, nó đâu có bị ướt, bị phồng. Đấy, trên bề mặt này có nhựa các bạn. Đấy, thì giả sử như bây giờ một ai đó làm ra một cái sản phẩm, hay là một công ty sách nào bán sản phẩm nè, 100% là natural, không sử dụng keo tổng hợp, không sử dụng nhựa để làm bìa sách này kia. Đấy, rồi mực in nữa cũng là mực thiên nhiên luôn, natural luôn, kiểu vậy, thì chắc chắn là sản phẩm đó nó đắt. Nhưng mà để bán được sản phẩm đó thì phải quảng bá rất là nhiều đến mọi người, bởi vì người ta đang yên đang lành, người ta đang xài cuốn sách như thế này, rồi kêu là cái sản phẩm của chúng tôi nó có một cái tính năng đặc biệt, đó là tính năng bảo vệ trái đất kiểu vậy đó, thì rõ ràng là sẽ phải marketing rất là nhiều cho cái sản phẩm đó. Cho nên để gọi là để gì đó educate user, educate người dùng đó, nó sẽ rất là khó. Mình nhớ hiện nay này cũng đang có một cái chiến dịch là các cái nhà thuốc với các bệnh viện đó các bạn, đó là đang có một cái chiến dịch, đó là bán thuốc không sử dụng bao ni lông. Tức là khi các bạn đi mua thuốc ở tiệm thuốc á, là họ sẽ bỏ vào các túi giấy, hoặc là bỏ cái liều thuốc vô túi giấy, hoặc thậm chí là cái túi đựng á, lớn bên ngoài á, cũng là túi giấy luôn đó, loại bỏ bao ni lông trong bán thuốc đó. Thì giờ hiện nay là mình thấy có nhiều nhà thuốc á, họ đang theo đuổi cái chuyện đó, nhưng mà dẫn đến là gì? Chi phí làm cái chuyện đó nó sẽ tăng rất là nhiều. Và giả sử có cái công ty in ấn, công ty chuyên làm bao bì gì thuốc thang gì đó cho ngành dược á, đó, bao bì cho ngành dược đó, thì họ cũng sẽ phải đi đến các công ty dược hay là tiệm thuốc đồ để họ quảng cáo cái bao bì của họ đó, để thay đổi thói quen người tiêu dùng. Thì chi phí marketing, chi phí để educate người dùng nó sẽ rất là cao mọi người đó. Cho nên ông Mark Cuban đó, mình thấy là ông nói cái ý này rất là đúng. But the challenge is when you're that small, right? You have đó, khi quy mô rất là nhỏ, tức là có mình làm mà, thì một mình sẽ phải gánh toàn bộ cái chi phí quảng cáo đó. Nhưng mà giả định như ở cả Việt Nam này nè, đang có một cái chiến dịch kêu gọi tất cả nhà thuốc đó loại bỏ bao ni lông đó, hay là đảo du lịch, mình không nhớ chính xác là đảo nào, nhưng mọi người hôm nọ mình mới thấy ở trên TV thời sự họ nói Cô Tô gì đó ngoài Quảng Ninh á, đại ý là họ yêu cầu cái người á, mà lên phà ra đảo á, là không được mang túi ni lông ra đảo các bạn. Đấy, kiểu như thế. Thì giả định như chính quyền hay là government hay là cơ quan quản lý hay nhà làm chính sách á, họ làm một cái chiến dịch như vậy trên diện rộng. Đấy, thì các cái công ty mà chuyên sản xuất các cái đồ như thế này nè, đồ phân hủy môi trường nè, hay là túi giấy nè, hay là ống hút giấy này nọ này, đấy, các công ty họ sẽ được hưởng lợi. Nhưng mà nếu mà có một mình cái công ty đó lẻ loi làm, trong khi mọi người đều đang xài đồ ni lông, thì cái chi phí marketing nó sẽ đội lên rất là cao. Ông Mark Cuban mình thấy là ông nói rất là đúng vấn đề đó, bởi vì như ông nói là ông có đầu tư một công ty cũng làm sản phẩm decomposable đó, là tự phân hủy được, mà nó làm cốc tự phân hủy. Cho nên ông nói là về lý thuyết đó thì kêu là phân hủy, nhưng mà thực tế xử lý rất là khó đó, và chi phí marketing sẽ rất là cao, nhất là khi công ty lại còn nhỏ. Jeff, what are your margins today, and are you making any money?
We are about at break even right now. We're running at about a 99,000 5%. in sales? You're breaking even. You're not Well, paying no, it. but we haven't hit Q4 yet, which is the lion's share Why of our is it gonna volume. So change we're if on pace to do 500,000 this Do you year. have a patent on Đấy, đúng cái câu nãy mình hỏi luôn đó, là 500 ngàn từ đâu ra. Đó, mà lúc nãy ông nói rồi mà, ông nãy còn có hợp đồng với Nordstrom á, chắc là tới từ cái hợp đồng của Nordstrom. Because we're doing Nordstrom's, we're launching men, and we're also going into t-shirts. Đúng rồi các bạn. Đấy, như ông nói đó, ông đang có cái hợp đồng với Nordstrom bán đồ cao cấp á, bán vào cái chuỗi cửa hàng của Nordstrom. Đó, và sắp tới có kế hoạch làm thời trang nam nói chung và áo thun. Ok, hiện tại là đang underwear thôi, đồ lót thôi, sắp tới có bán áo thun nữa. Now. Guys, I'll clear the deck, right? I think it's a great idea, great product. I think at your size, it's really going to be hard to convey what needs to be done in order for the composting to work. So for those reasons, I'm out. I think you're... Ok. Như vậy là người đầu tiên đã rút là ông Mark Cuban, ông đã rút. Cái lý do rút đó là bởi vì như ông nói là các cái công ty làm đồ compost, làm đồ degradable, compostable là những cái đồ đó về cơ bản nó nói thì nói vậy thôi, chứ nó không phải là tự phân hủy được mà phải xử lý rất là phức tạp. Đó. Và cái thứ hai đó là nó không có lợi về mặt chi phí, bởi vì công ty còn nhỏ, chi phí marketing sẽ cao, cho nên là ông nghĩ là cái business này nó không có tương lai. Ok, đó là lập luận của Mark Cuban. You're saying that you're worth $4 million. You're making underwear for $850 and selling it for $24. The average American cannot afford that, and you do not have the sales to say that this is really that. So, unfortunately, this is another compost deal. I'm out. I'd like to. Như cái cách ông này nói thì ông cũng giống Mark Cuban. Ông nói là đấy, lại thêm một cái deal về compost nữa mà xin lỗi là tao sẽ rút. Bởi vì ông thấy cái chuyện này nó tào lao. I love a little company because it has so much room to run and grow, and that's the satisfaction of all business. I had a company, a single product company I bought into in the first 2 years. How does this sound? $100 million in sales. Ghê chưa? Một công ty mới 2 năm tuổi thôi, 2 năm tuổi các bạn, mà bà đã đẩy được cái doanh số của công ty nó lên 100 triệu đô la. Công ty One Product, một sản phẩm, bán một sản phẩm duy nhất mà doanh số 100 triệu đô. Ghê không các bạn? Khủng khiếp. Here's my offer. I'm going to give Ok, bà này bà thích rồi, bà thích cái này rồi. you. What? I'm not going to give you a greedy one, but it's aggressive. I'm going to give you $200,000 for 20%. Ok. Lúc nãy á, là cái công ty Ken này nè, họ đưa ra cái đề nghị á, là họ muốn 200.000 cho 5%, tức là định giá là khoảng 4 triệu đô la. Thì bà Barbara này á, bà mới đưa lại counter offer á, là cũng 200.000, nhưng mà bây giờ phải là 20%. Đó. Bà kêu là mặc dù hai cái ông nội kia kêu là cái này không có tương lai này nọ kia, nhưng bà rất là thích cái sản phẩm này. Và bà đã từng làm được với công ty bán một sản phẩm duy nhất, nó lên được 100 triệu đô, và bà thấy cái tiềm năng kiểu như thế ở công ty này, cho nên là bà muốn đầu tư ở đây, nhưng bà muốn 20%. Thì nếu mà theo cái định giá của Barbara đó thì 200.000 mà 20% thì lấy 200.000 chia cho 0,2 đúng không? Là 1 triệu đô, định giá là 1 triệu đô, trừ 200.000 ban đầu là còn 800.000 đô la, là quy ra Việt Nam đồng là 19 tỷ. Người ta đòi định giá là 90 tỷ và này bả giảm còn có 19 tỷ các bạn. Chia 4. Hey, Jeff, you know what? I'm curious about something you said. Audience, who changes their underwear at least once a year? Thấy các bạn? Ông kêu là ông thắc mắc, quay trở lại, đang ở trường quay, có quá trời khán giả. Ông quay lên vào khán giả, trong số với các bạn, ai là người thay quần lót ít nhất một lần mỗi năm? Chắc chắn là không có mình rồi đó. Suy nghĩ là trời, phải từ hồi dịch Covid đến giờ, trước dịch Covid luôn, phải nghĩ là từ khoảng năm 2019 đến bây giờ mình không thay đồ lót các bạn. Xin lỗi, ý là mình không mua đồ lót mới. Là mình nữa nha, mấy năm rồi, 3 năm rồi, 22, 21, 20, 19, 4 năm rồi mình không mua đồ lót mới. Có câu hỏi ông này triển vọng, ý ổng là ai mà đi mua đồ lót
bán đồ lót như thế này nè, đã bán premium rồi mà còn bán cái thứ như đồ lót là hàng ít mua nữa thì ai mà mua. Trời ơi nè. Me know. Buys new underwear. No one. Là không ai. How many people? Buys new underwear. Robert, buy Now, Changing the buys. now, I'm curious to... What? America, how often do you buy new underwear? Text Ôi ảo á. A, B, or C to 22854 now. Trời ơi. Trời ơi, các bạn thấy không? Ảo thiệt chứ. Các bạn thấy trên màn hình không? Đó là tưởng là ông này ổng hỏi khán giả trường quay không thôi, nhưng mà hóa ra đây là một phần của chương trình các bạn. Có nghĩa họ đặt câu hỏi với khán giả đang xem live ở nhà. Là các bạn thấy câu hỏi trên màn hình không? Là how often do you buy new underwear? Là mọi người mua đồ lót mới á, với cái tần suất như thế nào? Đáp án A là mỗi năm hoặc là mỗi 2 năm mua một lần. Đáp án B là từ 3 đến 5 năm mới thay đồ lót, mới mua đồ lót mới. Và đáp án C là why buy new underwear? Tại sao phải đi mua đồ lót mới? Ảo thật chứ. Nhắn tin liền các bạn tới tổng đài 22854. Trời ơi, ABC. Rồi, ảo thật đấy. Trời thiệt. Polls are only open for the next 2 minutes. Tổng đài chỉ mở trong 2 phút. Rồi, thấy không? Trời ơi, nó làm live hay thiệt chứ. Làm live hay thật mọi người. Trời ơi, có nghĩa là mình nghĩ là làm live là đã khó rồi. Nhưng mà đúng thiệt là câu hỏi là tại sao lại phải làm Shark Tank mà live? Thì đây chúng ta đã có câu trả lời các bạn. Một cái rất là hay của cái chuyện mà live, đó là khi live và làm được cái chuyện này, đó là nói ngay trực tiếp với khán giả xem đài. Thưa quý vị, đó, ai trong số quý vị sẽ mua đồ lót mới, bao lâu sẽ mua một lần, đó, cho chúng tôi câu trả lời. Tổng đài mở trong 2 phút. Ôi, sáng tạo thiệt chứ. Trời ơi, vậy mà người ta cũng nghĩ được, người ta nghĩ ra được cái chiêu này. Nếu mà như vậy chương trình trực tiếp sẽ rất là thú vị các bạn. Hay. Ôi, để coi kết quả làm sao ha. Hay quá. Two sharks around. Stacy and Jeff have one offer on the table for their compost. Các bạn thấy không? Trời ơi, cái người đọc dẫn á. Trời ơi, đấy, họ ngồi trong một cái cabin như thế này, ngay trên trường quay phim trường luôn, trường quay luôn. Trời ơi hay. Two sharks around. Stacy and Jeff have one offer on the table for their compostable underwear company, Kent. But Robert wants to know, how often does America buy new underwear? The results are in. 54% of our home viewers polled buy new underwear every year or two. Thấy kết quả không bạn? Các bạn thấy kết quả không? Đâu rồi? Every year too. That's a lot of volume, guys. Stacy. Là 54% là mua đồ lót mới 1 đến 2 năm một lần. Người Mỹ siêu thay đồ lót vậy. Gì chứ cái này là không phải mình nha. 54% of our home viewers polled buy new underwear every year or two. Đó, các bạn nhìn trên màn hình nè. Đó là 54% là thay 1 hoặc 2 năm. 37% là thay từ 3 đến 5 năm. Chỉ có 9% thôi, 9% là tại sao lại phải mua đồ lót. Hiện tại là mình đang thuộc đáp án B các bạn. 3 đến 5 năm. Mình là 4 năm rồi không mua đồ lót. Tại mình cũng hơi nhiều đồ lót. Inventory, tồn kho khá là nhiều quần xịp mới. Đó, cho nên tính ra thì lâu rồi mình không mua. Đó, kiểu vậy thì nó cũng dễ hiểu. Cho nên hiện tại là mình đang thuộc cái nhóm ở đáp án B, đó là 3-5 năm rồi không mua. Trời ơi, biết đâu chừng 2-3 năm nữa rồi sẽ vào cái nhóm C luôn. Rồi dễ sợ thiệt.
I was told no by everybody. People said that this product could not be made in general or could not be made in America. And this was something that I believed in so personally because myself, my friends, women needed this product. And I was in relationships in the past with someone who didn't believe in me. I eventually met Jeff, who did believe in me. Ok. Các bạn nhìn cái biểu cảm của chị này nè. Đó, các bạn nhìn cái biểu cảm chị này nè. Mình thấy là chị này kiểu biểu cảm của chị nhìn nó rất là thật các bạn. Có nghĩa là người ta thực sự là người ta đang rất là hưng phấn á, excited á, về cái điều mà người ta đang nói. Đó, các bạn nhìn nè, nhìn cái ánh mắt, cái biểu cảm của chị này nè, rồi là cái body language, hai cái tay đưa lên, tức là kiểu người ta đúng là người ta hưng phấn, người ta thích thú chuyện này thật, chứ không phải là đến đây để chào mời cò mồi kiểu tụi ta thiếu tiền đến đây tìm cách để huy động được vốn, là không phải. Mà chị này chị đã tin vào cái chuyện mà chị đang làm thật. Ok, mình thấy cái chuyện đó cũng rất là hay. Và cái ý hay nhất chị nói là cái lúc chị khởi động làm chuyện này thì không ai tin tưởng chị hết á. Và kể cả người bạn trai của chị á, cũng không tin tưởng chị á, cho đến khi chị gặp cái anh này. Đó, cái anh Jeff này nè, chị này là Stacy đúng không? Đó, anh Jeff là anh chồng của chị hiện tại á. Đó, thì anh này ảnh đã tin tưởng chị và chị quyết định chị làm này. Ok. Đó, nhìn gương mặt này thì mình tin câu chuyện này là thật các bạn. Mà nhìn cái cặp vợ chồng này nè, là mình nhớ đến một cặp vợ chồng của Shark Tank Việt Nam. Nếu mà các bạn còn nhớ, đó là cái cặp của cái startup mà làm về logistics á, Abivin đúng không? Abivin hôm trước có đề cập đến đó. Đấy, Abivin mà có anh chồng là đạt được huy chương đồng gì đấy, Olympic tin học quốc tế đó, học ở bên Cambridge gì đó về đó. Rồi bà chị thì học MBA ở đâu đấy ở bên Phần Lan cái gì đấy. Rồi hai vợ chồng startup cái công ty chuyên về kho vận á. Đó, cái thuật toán định tuyến ép để giao hàng cho các cái xe tải giao hàng á. Đấy, kiểu vậy. Đó, hai vợ chồng này nè. Thì mình thấy là hai vợ chồng đó, chương trình này cũng hơi giống hai vợ chồng trong của cái startup Abivin này nè. Đó, và nhất là cái chị nữ của cái startup kia đây. Đấy, cái chị này. Cái chị Stacy này, đó, và cái chị này. Đó, mình thấy khá là giống nhau. Mình thấy hai người này có vẻ khá là giống nhau, kiểu họ rất là nhiều năng lượng và nói chuyện kiểu rất là tự tin á, vào cái startup của mình đó. Nếu các bạn còn nhớ trong cái startup Abivin này nè, thì hồi đó cái chị gái Nguyễn Hoàng Anh hả? Ok. Đó, chị Nguyễn Hoàng Anh này nè, chị nói rất tự tin về cái thuật toán định tuyến của Abivin, và chị nói là của chị á, là số 1 Việt Nam. Đó, và khi mà các Shark á, đề nghị là nói là một cái startup khác cũng nói là của họ là nhất Việt Nam, xong rồi là thì chị này chị kêu là chị sẵn sàng đọ, tức là solo một với cái app bên đó để xem là app nào định tuyến tốt hơn. Đó, kiểu vậy. Chị rất là tự tin. Đấy, thì mình thấy là cái sự tự tin này của chị Nguyễn Hoàng Anh này mình thấy là khá là giống cái chị Stacy của cái Ken Underwear này đó. Đó, thấy nói cũng giống. Có cái quan trọng á là chị này cho mình cảm giác rất là thuyết phục, thì chị đã tin vào cái chuyện chị đang làm. Đó, mình thấy cái đó khá là hay. I know how hard it is to start a business, and I'm not going to say no to you today. Because I believe in what you guys have built. You're not getting enough credit. 99,000 in sales, $500,000 this year. Let's go, baby. All right, here's my offer. And I am not greedy like Barbara over there. Boo! Boo Barbara. Ok, các bạn nhớ không? Hồi nãy deal của Barbara đó. Lúc nãy là Ken kêu gọi 200.000 cho 5%, Barbara đẩy lên là 200.000 cho 20%. Giảm cái định giá hơn 4 lần, giảm cái định giá từ 90 tỷ còn đến 19 tỷ. Thì cái ông Robert Herjavec, ông Shark công nghệ đó, ông nói là ông không tham lam như vậy. Rồi để coi ông đòi nhiêu nha. Boo, Barbara. I will give you the 200,000 for 15%. Trời, anh thoáng quá, anh ít hơn người ta có 5% mà anh thoáng quá. Trời ơi, thiệt luôn á. 5% là nhiêu vậy? Đây là nếu như mà 200.000 cho 15% thì lấy 200.000 chia cho 0,15 thì sẽ ra là 1,3 triệu. 1,3 triệu trừ 200.000 là còn hơn 1,1 triệu. 1.133.000 đô gì đấy. Đó, đổi tiền Việt là 27 tỷ. Ok,
cao hơn gấp rưỡi. Đúng rồi, định giá như thế này là 19 tỷ 27 tỷ, đúng rồi, cao hơn gấp rưỡi so với định giá của Barbara, nhưng mà cũng chỉ bằng 1/3 cái định giá ban đầu của Ken Underwear thôi. Ok, thoáng hơn một tí. Hỏi thoáng ghê á trời, kêu người ta tham lam, thoáng dễ sợ, thoáng. 15%. All right. Imputes a $4 million valuation. That's insane. I love your Kumbaya story. Đó. Lại bắt đầu nói lời cay đắng. Định giá 4 triệu. Điên quá má. I hate your valuation. Our valuation is based Ok. Thích công ty nhưng mà ghét định giá. on an 8x multiple. I'm out. Okay. Các bạn để ý cái chị này chị vừa nói không? Đây nè. Đó là chị nói là cái định giá của chị là dựa trên cái multiple là 8 times, là chúng ta hay nói về cái định giá P/E đó, P/E đúng không? Là nhân lấy lợi nhuận nhân lên bao nhiêu lần đó để ra cái định giá của công ty. Thì chị này chị cũng dùng multiple, nhưng multiple của chị là multiple cho doanh thu các bạn. Có nghĩa là chị nói năm nay nếu mà hoàn thành xong cái deal, cái hợp đồng, cái contract với bên Nordstrom thì cái doanh thu của năm nay sẽ khoảng 500.000 đô. Đó, lấy doanh thu nha, rồi nhân với cái multiple là 8 năm là 40, ra định giá là 4 triệu. Nói chung thì ngành may mặc multiple là 8, mà là 8 lần doanh thu, thì cá nhân mình thấy con số đó hơi cao, thực sự là hơi cao. Đó, cho nên là ông kia ổng kêu là it's ridiculous, mắc cười quá. Đó, cho nên là ổng out. Đấy, cái ông đúng Kevin nói lời cay đắng, out mà cũng nói lời cay đắng nữa. Thank you. Do you guys have a patent on this? So we went the trade secret route Good for you, that's because smart. we are a fashion product with multiple products in our category. Cũng hay. Ý tưởng là bà Lori á, các bạn nên nhớ là Lori như nãy mình có đề cập, Lori là người chuyên bán hàng qua TV. Đó, đúng không? QVC này kia. Cho nên là bà rất là quan tâm đến Patang, bởi vì khi mà đưa ra một cái sản phẩm quảng cáo trên TV á, mà sản phẩm đó bán chạy thì chắc chắn là sẽ có những người khác, những công ty khác họ copy liền các bạn. Đó, cái đó là nhược điểm của những cái sản phẩm kiểu như thế này, outsource như thế này, sản xuất ở bên ngoài như thế này. Người ta sẽ OEM liền để người ta tạo sản phẩm đó bán được kiếm lời liền. Nên bà hỏi là có Patang hay không? Đó, chị nói là sản phẩm này nó có bí mật thương mại, mà từ đầu đến giờ mình nghĩ đây là lần thứ 3 họ đề cập đến cái trade secret rồi. Đó, có nghĩa là họ có cái bí mật để làm cho cái sợi cốt tông nó dai, nó dày và nó chắc, làm cho cái sản phẩm nó bền như vậy. Ok, cũng hay đó. Listen, I was going to give you an offer, but I've changed my mind. Because can you if you can do this with t-shirts, I'm in, because t-shirts I think are bigger than underwear. Lý do bà ở lại là bởi vì có thun, chính xác các bạn. Hồi nãy là ông Robert Herjavec ổng làm, các bạn nhớ không, cái tin nhắn kêu khán giả vote ai sẽ thay đồ lót mà mỗi năm một lần, hay là tần suất how often chúng ta thay đồ lót là bao nhiêu. Đó, thì sẽ thấy là 54% là 1-2 năm thay một lần. Đó, thì các sát là đều đánh giá là cái chuyện đó thì có vẻ là nó không hấp dẫn lắm, cảm giác là cái volume, market volume quy mô thị trường nó không đủ lớn. Thì bà này bà nói là như bà cũng định bỏ rồi, nhưng mà bà nhớ lại là CEO hai cái người của công ty Ken Underwear này, họ nói là cuối năm nay họ sẽ triển khai đồ thời trang nam và có t-shirt trong đó. Và nếu là t-shirt thì bà thấy là ok, volume của nó sẽ lớn hơn underwear rất là nhiều. Đúng, cái này mình thấy phát hiện này của bà Lori nè, mình thấy rất là chuẩn. Đúng. Nhắc đến t-shirt là chúng ta nhắc đến cái gì các bạn? Nhắc đến Kumet đúng không? Rồi, công ty may mặc triệu đô của Việt Nam cũng bán hàng D2C luôn, bán hàng e-commerce luôn, D2C y chang như là Ken Underwear này luôn. Đó, rất là hay. Phát hiện của bà Lori mình thấy rất là hay đó. Đó, làm với Authun, bà ok ngay. I'm going to offer you $200,000 for 15%, same as him, equal offer. Okay. Wow. So we asked them to go in together. Guys, what are you going to do? Hiện tại là công ty Ken Underwear có được 2 cái đề xuất. Trước đó có 2 đề xuất của Robert đó, và Barbara. Một người là đòi 20%, một người đòi 15%. Đó, thì bây giờ có thêm một cái đề xuất thứ 3
của Lori. Đó, Lori cũng lấy y chang như Robert, không tham lam, đòi có 15% thôi. Đó, định giá y chang là 27 tỷ, rồi kêu đó tụi bay chọn đi. What are you going to do? Is The there- guy will not be upstood. I'm going to give you the same offer as the other two sharks. 200,000, 15%. You pick one of us. Everybody's back. Barbara 20%, xong Robert đó giảm xuống 15%, Lori á, bắt trước tay Robert cũng đòi 15%, rồi bây giờ Damon cũng 15% luôn. Vậy là 3 người đòi 15% cho 200.000 đô mọi người. Rồi hiểu rồi. Trời ơi, thiệt như vậy là có 3 cái đúng không? 3 cái deal. Đây, các bạn thấy nè. Vậy là Barbara là ác nhất 20%, 3 người kia định giá giống nhau hết, đều đòi 15%. Định giá là hơn 1,1 triệu đô la, tức là khoảng 27 tỷ tiền Việt Nam. 3 người giống nhau và bắt Obviously, you are the fashion guru. When we came here tonight, that was you were someone we targeted. Is there any combination of sharks that you guys want to work I together? I don't need them for where I'm going to take you. No, you gotta make. Đúng rồi các bạn. Ông lúc nãy chúng ta có đầu chương trình có giới thiệu về ông Damon John này nè, People đúng không? People Shark đúng không? Vị shark của cá mập của người nhân dân. Thì chúng ta có đề cập đến cái ý là cái gì? Là ông Damon này á, ông là người đang rất thành công với một cái startup thời trang tên là Fubu các bạn, tên là Fubu, đang rất là thời trang. Cho nên là cái anh chồng này nè, anh Jeff này nè, anh mới nói là ông Damon này là một guru, tức là chuyên gia đó, trong lĩnh vực thời trang. Trước lúc họ đến đây là họ đã nhắm đến ông này rồi. Ra là vậy. Trời ơi. Jeff, he may be the fashion guru. I've done the most investments in fashion on this show since season 1. Hey, and you know what? I've done David. Ok, vậy là chọn guru ngành thời trang. There you go. Let's get it. Ôi nhìn cái mặt kìa. Trời ơi nhìn cái mặt đúng hớn đó mọi người. Có mày nhìn vui vậy? Nhìn mặt ổng nè. Trời ơi, ok, vậy là cuối cùng là Ken Underwear chọn Damon John. Đó, định giá là 27 tỷ, định giá kéo từ mấy 90 tỷ xuống còn 27 tỷ. Thực ra mình thấy cái định giá này có lý hơn mọi người. Định giá này có lý hơn. Doanh thu hiện tại là khoảng, cứ cho năm nay là 500.000 đi, tức là tầm khoảng 12 tỷ đi ha, 12 tỷ. Thì định giá 27 tỷ là khoảng hơn 2 lần doanh thu. Đó, multiple là nhân 2 phải mấy đó. Ok, đại ý á, ban đầu họ nói là họ chi phí sản xuất á, là hơn 8 đô 7 cent đó, cho một cặp quần xịp. Đó, nói chung chi phí sản xuất á, là 8 đô 7 cent đó, tùy cái hình thức giao hàng. Như vậy á, cái biên lợi nhuận margin của họ là tầm 60%. Đấy, thì mình cứ cho là coi như vì họ bán D2C thì cái phần lời của họ phải là khoảng gần 50% á, lời rất là dày. Đó, nhưng mà đó chỉ là D2C thôi. Đó, với cái doanh thu hiện tại có 99.000 đô thôi. Và họ dự tính là cuối năm á, doanh thu sẽ lên tận 500.000 đô. Và cái lý do lên được 500.000 đô là do mở cái kênh phân phối á, bán sỉ wholesale cho Nordstrom, là cái thương hiệu bán thời trang cao cấp á, cái chuỗi cửa hàng cao cấp ở Mỹ. Đấy, là họ sẽ có cái kênh đó, cho nên là cái doanh thu nó mới vọt một phát từ 99.000 lên 500.000 như vậy. Đó, và khi mà bán sỉ cho wholesale cho Nordstrom thì cái biên lợi nhuận mình nghĩ nó sẽ thu lại rất là nhiều, vì phải chiết khấu cho Nordstrom nữa. Thì mình nghĩ là cái biên lợi nhuận nó sẽ rơi tầm khoảng 20-30%, trừ khi là họ lên giá. Giống như cái hồi Jungle Boss đúng không? Cái startup Jungle Boss ấy, về du lịch mạo hiểm á. Đấy thì các shark đề nghị là có cái cách để tăng doanh thu, đó là tăng giá của các cái tour đó lên. Thì đấy cũng là một cách. Thì đang nói là trừ khi là họ tăng giá thôi, chứ còn nếu vậy thì cái mức lợi nhuận của họ cũng sẽ xoay quanh khoảng 20-30%, mình cho cứ nhiều lắm là 30%. Thì 500.000 đó doanh thu, 500.000 doanh thu thì sẽ cho ra khoảng 150.000 lợi nhuận cho Ken Underwear. Thì nếu mà các bạn lấy cái định giá hiện tại đây nè là khoảng 1,3 triệu đô la đi hả? 1,3 triệu đô la chia cho 150.000 đô thì nó sẽ rơi vào tầm khoảng 6 lần.
Đó, P trên E là khoảng 6 lần. Thì mình thấy ok, 6 lần là có lý. Thực ra là nếu mà ở Mỹ ngành thời trang, ngành bán lẻ mà P trên E bằng 6 lần á, là mình thấy là mức rất là tốt nha. Ở thị trường riêng, ở thị trường Mỹ thôi thì mức này rất là có lý nếu mà nó scale up được lên. Nhất là ông nhắc lại là cái ông Damon, ông da màu này, Damon John này, ổng là người chuyên gia trong lĩnh vực thời trang, ổng đã thành công với thương hiệu Fubu rồi, có kinh nghiệm rồi. Đó, thì cái khả năng thành công cũng cao. Ok, thì định giá như này mình thấy có lý. So với các startup Việt Nam thì có lý. Các bạn nhớ không? Cái mới Shark Tank mùa 5, mới Shark Tank mùa 5 này nè, có một cái thương vụ luôn, cũng bán đồ thời trang nhưng mà thời trang nữ. Các bạn nhớ không? Melia. Đây, Melia. Đó, các bạn nhớ không? Các bạn có nhớ cái startup này không? Cái bạn CEO á, nhìn cái anh CEO á, nhìn hơi trầu trầu. Giống mình cũng kiểu cắt tóc đầu đinh phải không? Đâu, undercut. Bị đến 4 trên 5 cá mập từ chối bởi vì họ định giá 20 triệu đô các bạn. Đây nè, hai ông nội này đến Shark Tank để kêu gọi định giá cái thương hiệu Melia của họ là 20 triệu đô. Và nó rất là khủng nha mọi người. Đó. Còn cao gấp 5 lần. Cao gấp 5 lần cái Ken Underwear này nữa. Đó, trên bị 4 năm Shark từ chối. Bởi vì họ cho rằng, nhất là Shark Hưng chê là bán thời trang nữ mà đồ xấu. Shark Hưng chê như vậy. Các Shark kia kêu là định giá cao quá, định giá 20 triệu đô, 450 tỷ là quá cao. Và cuối cùng là cái thương vụ này á, là đã nhận được đầu tư của Shark Bình. Đó, thì để so sánh lại, mình cũng không nhớ chính xác các cái thông số tài chính của cái thương vụ Melia này. Để mình thử mở lại thế. Cái hội này đến đây kêu gọi 500.000. Đó, doanh thu năm 2022 là đạt 40 tỷ nha, đạt 40 tỷ. 4 tháng đầu năm nha, là doanh thu 40 tỷ. Rồi dự kiến cả năm đây nè. Nói chung là thông số của Melia là rất là khủng. Mình nghĩ là sẽ khủng hơn cái Ken Underwear này rất là nhiều. Đó, năm 2021 lợi nhuận trước thuế của họ là 21 tỷ các bạn. Là 45 tỷ các bạn, là lợi nhuận của họ đã 2 triệu đô vào năm ngoái rồi. Đó, và bây giờ chúng ta coi cái định giá của Shark Bình á. Cuối cùng là Shark Bình định giá là 500.000 cho 10% cổ phần. Đó, tức là lấy 500 chia cho 0.1 là ra là 5 triệu đúng không? Là định giá khoảng 4,5 triệu đô la. 4,5 triệu đô la tức là hơn 100 tỷ. Đấy, các bạn thấy không? Định giá là hơn 100 tỷ mà lợi nhuận năm ngoái là đã 45 tỷ rồi. Đấy, thì P trên E các bạn coi là bao nhiêu? Đó, P trên E có 2 lần à. Trời ơi, khủng, phải nói là rất là khủng nha mọi người. Đó. Nói chung là rất là khủng. Lợi nhuận đã 40 tỷ rồi, lợi nhuận 40 tỷ rồi mà định giá có 100 tỷ là khoảng 2 mấy lần à. Nếu mà các bạn so lại với tình huống của Ken Underwear bên kia, lúc nãy chúng ta vừa nói là Ken Underwear cái định giá của họ P trên E khoảng 6 lần. Đó, định giá khoảng 1,3 triệu đô la. Rồi, định giá khoảng 1,3 triệu đô la mà lợi nhuận nó tầm khoảng 150.000 đô la cho năm nay. Đó, P trên E khoảng 6 lần. Trong khi Melia, đó, lợi nhuận như họ công bố là được gần 2 triệu đô. 2 triệu đô mà định giá có hơn 100 tỷ. Thì mình phải nói là Shark Bình nếu mà so sánh ngang hai cái thương vụ như vậy ở Mỹ và ở Việt Nam chúng ta sẽ thấy cùng lĩnh vực thời trang thì rõ ràng là cái deal của Shark Bình này khá là hời. Mặc dù 4 trên 5 Shark của chương trình, Shark Hưng chê, Shark Liên chê, đó, rồi Shark Phú cũng chê, đó, nói chung là chê hết. Chỉ có mỗi Shark Bình ok thôi, và cái giá Shark Bình chào thì nó rất là cao. Đó, định giá 5 triệu đô la, định giá 4,5 triệu đô la. Đó, thì mình thấy là cái deal này nếu mà thực sự con số tài chính của Melia nói là đúng thì deal này là deal hời của Shark Bình các bạn. Deal này là deal hời của Shark Bình, nhất là so với cái Ken Underwear lúc nãy. So với Ken Underwear thì rõ ràng là Melia ngon hơn. Đúng không? Rõ ràng Melia ngon hơn, bởi dù sao họ bán đồ thời trang phổ thông thì cũng dễ tiếp cận hơn là so với bán đồ lót premium. Trời ơi, thì chứ đấy, thì mình thấy là có hai thương vụ so sánh được giữa Shark Tank Mỹ và Shark Tank Việt Nam, đó là Ken và Melia. Trời ơi, để xem nào. Chị này giống Jennifer Goodwin ghê, đóng phim ngày xưa.
Chị Stacy on the ground hơn chị Việt Nam kia, nhưng vẫn hơi ngáo giá. Đúng, giá chào ban đầu mình thấy hơi cao, giá chào ban đầu là cao đó, chào vậy là cao, nhưng mấy ông nội này kéo xuống 1,1 triệu đô rồi, đúng không? Xuống 1,1 triệu đô. Nếu mà so giá 1,1 triệu đô này mà ở Việt Nam là chắc chắn các xác là chê te tu luôn, chê banh nóc luôn á. Trời ơi, thiệt luôn á, dễ sợ thiệt. Nhưng mà bên Mỹ thì có thể họ chấp nhận một cái P/E cao như vậy trong lĩnh vực thời trang. Và mình nghĩ là việc nói lại ở Việt Nam, thương vụ Melia có vẻ là sắc bình vậy là hời đó. Chúng ta xem vào thử cái web. Đây, chúng ta đang ở trong trang web của Ken, các bạn thấy đúng không? Đó, vừa vào trang luôn là cái trademark, cái slogan của công ty là Plant Your Pants. Đó, trồng cái quần của bạn. Đó. Thấy chưa? The world first verified compostable underwear. Đó, quần lót đầu tiên được chứng nhận có khả năng phân hủy. 100% organic, plant based là có nguồn gốc từ thực vật. Đó, plantable là gì? Đồ lót, đồ ngắn này hoàn toàn là từ thiên nhiên và được thiết kế để trả lại cho thiên nhiên trong vòng 90 ngày. Đó, rất là dễ thương. Trang web nhìn cũng tao nhã mọi người. Biểu đồ sự phân hủy theo thời gian của các vật liệu hữu cơ. Đó, vỏ chuối là 1 tháng, trái táo là 2 tháng. Táo 2 tháng gì, mấy trái táo nhà mình, mấy trái táo này nè, để 2-3 tháng á, thấy nó còn y nguyên trên bàn. Trời ơi. Đồ lót của Ken là 3 tháng thì phân hủy. Còn cái hạt bơ là phải 6 tháng mới nảy mầm. Trời ơi, ghê chưa? Ý nó muốn nói là cái đồ lót của họ còn dễ phân hủy hơn là hạt của trái bơ. Ghê thiệt. Trời ơi. Ok, thú vị. Để xem là shop của họ có cái gì nha. Các bạn nhìn nè, chủ yếu là sản phẩm nữ nè. Đó, bikini nè, crop top nè. Đó, trial pack. Của nam thì hiện tại là có đồ ngắn và có t-shirt rồi. Đó, hiện tại họ làm t-shirt rồi nha mọi người. Cái áo thun lầy giá 48 đô. Cao thiệt, là hơn triệu mấy đó. Đó. Triết lý hướng đến sự bền vững, saving the planet, one super natural basic at a time. Đó, họ nói cũng vật liệu là 100% từ thiên nhiên. Đó, trồng từ thực vật. Như lúc nãy mình nói các bạn á, là đối với nguyên vật liệu ngành vải á, thì sẽ có 2 cái loại chứng nhận khác nhau. Chứng nhận về organic á, sẽ là một tổ chức khác chứng nhận. Ở đây là cái tổ chức tên là GOTS. Đó, thì sẽ chứng nhận cái organic. Sẽ một cái tổ chức khác là chứng nhận về cái chuyện compostable. Đó. Đây, sản phẩm của họ 100% organic, 100% non-toxic, 100% plastic free, 100% cho phục vụ được cho người ăn chay hả? 100% plantable. Plantable họ là tự phân hủy sinh học đó. Rồi ơi, không sử dụng các loại nhựa nè. Trên màn hình ha, họ nói là cái cốt tông của họ ha, là sử dụng sợi cốt tông Pima hữu cơ được trồng ở Peru. Và sợi cốt tông Pima là sợi cốt tông mà có cái thớ sợi của nó là dài nhất ở trên thế giới, giúp cho nó là chắc hơn và sạch hơn sợi cốt tông truyền thống. Và trồng cái cốt tông Pima này cũng sử dụng ít hơn 87% nước so với cốt tông hay là so với cây bông thông thường. Đó, cây bông Pima này tiết kiệm nước hơn, trồng bông tiết kiệm nước hơn so với cây bông thông thường, và thải ra 45% CO2 ít hơn cây cốt tông thông thường. Ghê. Đó, cây cốt tông Pima này, cây bông Pima được trồng trên đất, không có phân bón hóa học, không thuốc trừ sâu, không thuốc bảo vệ thực vật, không thuốc chống côn trùng. Đó, không giống với các cây bông thông thường thì sử dụng đến 25% các cái loại thuốc, tiêu tốn hết 25% các loại thuốc trừ sâu, thuốc bảo vệ thực vật trên toàn thế giới là dành cho trồng bông. Đó, và 10% là thuốc trừ sâu, chống côn trùng và thuốc trừ sâu rất là nhiều. Nói chung là cái ngành trồng bông phục vụ cho cái ngành dệt may á, đấy là ngành tương đối ô nhiễm môi trường. Thì cây bông Pima này á, nó có rất là nhiều đặc điểm khiến cho nó thân thiện môi trường hơn, sustainable hơn, bền vững hơn so với cây bông thông thường. Ok, cũng hay. Rồi, như họ nói ở đây nè, họ nhận được cái chứng nhận
chứng nhận organic của GOTS là Global Organic Textile Standard, tiêu chuẩn dệt may hữu cơ toàn cầu. Giống như vụ vừa rồi chúng ta có cái tiêu chuẩn về thực phẩm đúng không, là cái gì Global Gap nè, rồi Việt Gap thì đúng không. Vừa rồi có một cái phốt là các siêu thị ở Việt Nam bán rau dán chuẩn Việt Gap, nhưng mà thực sự là rau trồng bình thường, là rau bẩn trồng hóa chất này kia đó, nhưng mà dán mác là rau sạch Việt Gap để đưa vào các cái hệ thống siêu thị, cửa hàng tiện lợi bán với cái giá cao gấp mấy lần so với rau thường. Thực sự là rau bẩn nhưng mà dán mác rau sạch. Vừa rồi cách đây mấy ngày các bạn, trong tuần vừa rồi luôn, các bạn lên YouTube các bạn search rất nhiều phóng sự nói về chuyện đó. Và là các chuỗi siêu thị lớn nổi tiếng ở Việt Nam nha các bạn. Hình như là có Vinmart cái Winmart bây giờ của Masan, Vingroup Masan bây giờ của Masan đấy, cũng bán nhập rau đều bán. Ôi chán đời thật. Thì đây quay trở lại ha, là cái đồ của Ken có chứng nhận GOTS ha. Đó là được trồng bằng tay, được hái bằng tay ở Peru nè, và cũng là non GMO luôn, là cây bông này không biến đổi gen luôn. Ghê quá nhờ. Và ngoài ra ha, còn có một điểm nữa, ưu điểm như nãy chị có nói là sản xuất ngay tại Mỹ. Đó cũng thể là một cái ưu điểm đối với người Mỹ, kiểu người Việt dùng hàng Việt thì người Mỹ dùng hàng Mỹ. Đó, Make America Great Again. Đúng rồi. Đây là một ưu điểm nữa. Rồi ngoài ra một ưu điểm nữa cũng rất là hay các bạn, đó là packaging. Đó là họ đóng gói đó là cũng hoàn toàn từ các cái bao bì đóng gói, cũng là compostable luôn. Cũng hay. Được chứng nhận của Ecotech Certified. Mực in lên tem mác này kia đó cũng là mực in có nguồn gốc từ đậu nành. Đấy thấy không ạ? Có nghĩa là các cái đồ này nè, từ quần áo nè, từ nguyên liệu vải nè, sợi chỉ để thêu may nè, đó, rồi tem mác luôn, bao bì đóng gói luôn, tất cả là compostable và thân thiện với môi trường hết. Rồi hay thiệt, hay. Rồi còn cái gì nữa, Black Lives Matter nè, anti-racism luôn, hay quá. Ok, rất là hay. Rồi shipping nữa luôn các bạn. Shipping của công ty này cũng vậy nữa, họ nói là nó không phát thải CO2. Đó, tức là ngay cả cái chuyện họ ship cái sản phẩm đến cho bạn nữa thì họ cũng thuê những cái dịch vụ mà không phát thải CO2. Nói chung là họ kỹ quá. Nè, we also offer carbon neutral shipping as an option at checkout. Đó là nếu như có trong quá trình mua, cái người đó muốn là 100% là thân thiện với mẹ trái đất thì có một cái option là shipping neutral carbon luôn. Và chắc chắn chỉ đơn giản là người ta sẽ ship đến cho bạn với cái giá cao hơn thôi. Chứ mình đương nhiên là vẫn phải ship bằng máy bay rồi tàu thủy này kia. Nhưng mà những cái công ty đó họ sẽ phải mua cái quota phát thải carbon từ những cái chỗ mà ít phát thải carbon khác. Đó, nói chung là một cái hình thức gọi là đáp ứng cái nhu cầu đạo đức của một số người thì muốn bảo vệ môi trường. Thực tế là vẫn sẽ ship bằng những cái phương tiện mà có phát thải khí thải, nhưng mà các công ty đó họ sẽ bỏ tiền ra để coi như là cái phần phát thải đó sẽ đẩy qua cho một cái công ty khác nhận. Đó, họ trả tiền để cho công ty nhận cái phần phát thải đó. Thì coi như về mặt toán học là cái phần ship vừa rồi phát thải coi như công ty này không phát thải, mặc dù là có phát thải nhưng mà đã bán cái đó, đã mua cái chứng chỉ phát thải của bên kia rồi. Đó, cho nên là bây giờ coi như là phần này là sạch, đó, carbon neutral. Đâm ra là ai mà đạo đức cao đó là sẽ chọn cái option này, là coi như sản phẩm này 100% là thân thiện môi trường các bạn. Vải là organic, tự nhiên, không dùng thuốc trừ sâu, không gì hết. Đó, bao bì đóng gói, mực in đồ cũng vậy. Đó, rồi có khả năng tự phân hủy môi trường 90 ngày. Không phải tự phân hủy, phải phân hủy compost nha, trong bể compost nha. Và đến shipping luôn cũng là carbon. Nhưng nói chung là công ty này mình thấy là họ hay, chỉ có điều là họ bán cái sản phẩm nó cao cấp quá mọi người. Cái phân khúc này nó cao cấp quá. Đó. Và ngoài ra nữa các bạn, như lúc nãy chị đã nói là các cái sản phẩm này không phải là cái chôn xuống đất mà được, mà sẽ phải xử lý trong bể compost. Họ bán kèm một sản phẩm, họ bán kèm với cái đồ mà họ bán với một cái sản phẩm. Họ có rao bán trên cái giỏ hàng của họ luôn là cái Compost Club Shipping Kit. Đó là nó sẽ có cái bộ công cụ để cho người dùng cắt cái đồ cũ của họ ra đó các bạn. Ví dụ đồ lót xài chán rồi đúng không, sẽ bỏ 5 đô ra mua cái Compost Club Shipping Kit này. Đó, cắt hết ra cho nó vụn ra, sau đó bỏ vào cái bao phong bì, dán lại
đó, rồi đưa phong bì đó ra bưu điện gửi thôi. Đó, thì cái phong bì đó sẽ được gửi đến cái công ty chuyên để xử lý đồ compost. Đấy, họ làm cái dịch vụ xử lý đó luôn. Lúc nãy mà chị nói là cái chuyện mà take back á, đó là thu hồi lại á, cái sản phẩm cũ á, là trả thêm $5 nữa để được xử lý cái đồ đó. Và nhớ là phải có cái thao tác là cắt nhỏ nó ra trước nha các bạn. Họ yêu cầu là đồ đó phải giặt sạch, sau đó cắt nhỏ ra, bỏ vào phong bì, đưa ra bưu điện. Đó, thì nó sẽ ship đến cho công ty chuyên xử lý compost. Đấy, họ vào trọn gói như vậy. Ok, thì mình thấy là cũng được, xử lý như này là cũng toàn vẹn, được. Chứ không phải là kiểu gọi là kiểu bắt cóc bỏ dĩa đó. Đấy, rất là nhiều công ty nha, họ làm các cái sản phẩm compostable, biodegradable, bioplastic này kia. Đó, họ nói sản phẩm của họ có thể phân hủy nhưng mà lại là phân hủy trong nhà máy. Nhưng mà hỏi là vậy thì bây giờ tôi tập kết cái sản phẩm thải ra ở đâu? Phân hủy ở nhà máy nào? Đó, phương pháp thu hồi làm sao? Tái chế làm sao? Thì họ không lo cái phần đuôi các bạn. Họ không lo phần đuôi, họ chỉ biết cái sản phẩm của họ là đạt được đặc tính đó thôi. Còn khách hàng làm sao mà xử lý chuyện đó là họ không lo. Đấy, thì cái trường hợp của Thiên Kim An, cái nhựa sinh học của Thiên Kim An nó chính là như vậy đó các bạn. Đã bắt cóc bỏ dĩa, lo được khúc đầu nhưng mà không có lo khúc sau. Đó, còn ngược lại ở đây thì mình thấy là bên Ken Underwear này họ làm rất là kỹ. Họ lo luôn cái khúc sau cho khách hàng. Đó là khách hàng nào có nhu cầu xử lý compost cái này không có tự xử lý được. Đó, thì mua cái bộ kit này về, cắt nhỏ ra, gửi lại, dán lại xong đưa ra bưu điện. Bưu điện sẽ tự chuyển đến đúng cái công ty xử lý đó luôn. Đó, mình thấy cái này rất là hay. Mình cũng tìm được một cái review ở trên mạng về cái sản phẩm Ken này các bạn. Bài này cũng là mới, của một cái người ở đây nè, nếu bạn thấy nè, tên trên màn hình á, là Hannah Holly McBride. Đó, thì cái chị này là một influencer chuyên về thời trang gì đấy. Đó, thì chị đã viết một cái bài ở đây, đó là đồ lót của Ken, bài review. Thì trong này thì nói chung là đa phần là chị khen, nói chung là cũng trung tính các bạn. Phân tích cũng khá là nhiều, trung tính. Các bạn có thể thấy ở đây nè, đó là chất lượng vải nè, thì chị đánh giá là đây manufacturing quality. Đó, thường mình mua đồ mình hay để ý đến cái này các bạn. Theo cái tiêu chí 300% của Thái Công đó là cái gì? Nguyên liệu, đúng không? Nguyên liệu 100% là cho nguyên liệu, 100% là cho thiết kế và 100% là cho thi công, đúng không? Đó là fabricate đó, lắp đặt xây dựng đó. Đấy, thì manufacturing này nè, họ đánh giá chị influencer này, chị đánh giá là điểm A. Đó, thì mình nói là chứng tỏ là cái vải, cái gọi là đường kim mũi chỉ đó của cái sản phẩm này là rất là tốt. Thông thường mình mua đồ không vậy, mình quan tâm đến là nó may cái vai, rồi các cái đường chỉ, ống tay, ống chân, rồi ráp các cái mối nối làm sao đó, mình rất là quan tâm chuyện đó. Cho nên cái sản phẩm này có thể là đúng là cao cấp thật. Nhìn phân biệt sản phẩm premium, sản phẩm tốt với sản phẩm dở là thông qua đường kim mũi chỉ. Mình quan tâm sẽ là nguyên liệu nè, rồi sau đó mình quan tâm đến cái đường kim mũi chỉ. Còn lại thực tế là thời điểm này mình không quan tâm là thương hiệu nào, mình chả quan tâm của nước nào luôn các bạn. Nói thiệt là nếu mà bây giờ mà nói là để chất lượng đường kim mũi chỉ đồ thì nhiều khi là bạn tìm một cái bộ đồ tốt ở trên thị trường thì khả năng cao không phải là của Trung Quốc đâu. Nếu mà đường kim mũi chỉ của nó đẹp thì khả năng cao không phải Trung Quốc, là bởi vì tay nghề. Cái này không phải mình nói nè, mà mình đã xem một số cái phóng sự phim tài liệu hay là các bài phân tích về kinh tế, về ngành dệt may của Việt Nam á, thì họ nói là cái tay nghề của thợ may Việt Nam á, rất là cao các bạn. Là các cái mẫu thiết kế với độ khó cao được đặt hàng từ nước ngoài. Đấy, thì họ rất thích đặt ở Việt Nam, bởi vì thợ may ở Việt Nam tay nghề cao. Đó, may được, sản xuất được các cái sản phẩm dệt may, quần áo này kia đó, với cái thiết kế khó mà cho độ chính xác á, đó, sang xịn mịn á, rất là tốt. Đấy, cho nên nếu bây giờ các bạn ra đường, các bạn mua một cái sản phẩm đồ phổ thông mà đường kim mũi chỉ đẹp thì khả năng cao không phải là Trung Quốc. Mình nói như vậy, khả năng cao không phải Trung Quốc mà khả năng sẽ là Việt Nam hoặc là một cái nước nào đấy loanh quanh. Thường sản xuất đồ bây giờ là hay kiểu Pakistan, Bangladesh. Đó, hồi mình ở Canada thì mình thấy là mấy cái đồ mấy nước đó hơi nhiều đó nha. Nhất là Bangladesh đó. Đấy, họ xuất khẩu đồ mấy cái nước Trung Á đồ, Nam Á đó, họ xuất khẩu bán đồ sang Bắc Mỹ khá là nhiều. Đó, còn không thì là Việt Nam. Đấy, cho nên là cũng không có lo về nguồn gốc xuất xứ, chỉ là coi vải đẹp.
Đấy, chất liệu ưa thích, bạn thích nhựa, bạn thích spandex thì mua đồ đấy spandex cao, nhưng mình thích cốt tông thì mình sẽ ưu tiên cốt tông 90% trở lên, 95% hoặc là 100%. Đó, sau đó coi đường kim mũi chỉ. Đấy thì như ở đây này, manufacturing quality của Ken là rất tốt, điểm A, nghe là mình thấy thích rồi đó. Đây có một cái điểm mà mình thấy rất là thấp, chị này chị chấm rất là thấp, đó là cái fit và comfort. Chị chấm điểm C các bạn, là điểm trung bình đó, dưới trung bình. Đó là chị giải thích á, là cái đồ của Ken này nè, đồ lót của Ken nó bị một cái chuyện, đó là khi mặc thì cái hông này nè nó khá là vừa vặn, rồi cái phần mà tam giác á, mà bám vô đùi á, thì nó cũng khớp, nhưng mà cái phần vải ở ngay phía trước cái chỗ ấy đó, nó hơi bị phồng ra, nó hơi bị phồng á, lùm nhùm ra, và khiến mặc á, cảm thấy nó không có được sang, nó hơi thô. Đấy, chị này chị nói như vậy cho nên chị chấm điểm C. Tức là cái phần lùm nhùm đằng trước đó, trước cái chỗ ấy đấy thì nó không được sát. Thì nếu mà các bạn để ý từ mua đồ mà mua đồ mà phần thân dưới các loại quần á, thì mình hay để ý chính là cái chỗ đó luôn đó các bạn. Nếu mà các bạn thấy các cái đồ xịn mà các bạn mặc vừa mặc đẹp mà được người ta khen đó, thì thông thường sẽ là những cái quần á mà có cái phần giữa hai cái đùi đấy, và phần trên đó, phần nó gọi là gì, dưới rốn chỗ đó, nên gọi cái vùng đó là vùng gì nhỉ? Vùng đáy, ở đáy quần đi, ở đáy quần á, phía chỗ mà phép mưa tuya đó, zip kéo đó, đấy cái chỗ đó mà nó phẳng, nó căng đó, nó trơn láng, nhìn rất là phẳng, rất là đều á, thì nó là đẹp. Còn cái nào mà nó bị cái nhung và thậm chí phồng lên á, thì nhìn nó sẽ xấu, nhìn nó sẽ khá là thô, nhìn nó khá là bụi bặm, nhìn nó không có sang. Đó, thông thường mình để ý là như thế. Thì ở đây chị cũng complain, chị cũng phàn nàn cái chuyện đó của cái quần lót của Ken, đó là phía trước á, nó bị phồng ra, nhìn nó hơi bị rộng thùng thình. Mặc dù á, phần eo, phần đùi á, thì bó rất là sát, rất là ổn. Đó, nhưng mà nó bị kẹt ở chỗ đó thôi, lùng nhùng, chỉ chấm điểm C. Đó, thì mình thấy là tổng quan lại ở đây thì đa phần là chấm điểm B cộng với điểm A hết. Đó, chỉ có bị mắc kẹt cái chỗ đó thôi là chị chấm điểm thấp. Đấy, là chắc là của một người đã dùng rồi. Đó, và tổng quan thì chị cho là B trừ. Điểm A hả? Điểm A hình như là 9 điểm đúng không? Điểm B là 8 điểm. B trừ là dưới 8 điểm tí, tùy thang của mỗi trường. Ngày xưa hồi mình học đại học thì điểm B là như là chấm là 8 điểm đó. Điểm B là 8 điểm. Đó, B trừ là dưới 8 điểm. Trời ơi. Đấy, thì đây là một bài review, review của một influencer. Đó, trên Financial Times cũng có một bài dành cho Ken luôn. Đó, ghê chưa? Trong bài này thì mình thấy là cái ngôn ngữ viết cũng khá là thân thiện. Họ cũng không khẳng định là cái sản phẩm này nó là phân hủy, nó là hoàn hảo hay gì hết. Và họ nói cái giọng điệu mình thấy là khá là trung lập. Đó, bài viết của trên tờ Financial Times có thể nói là một trong những cái trang tin mà mình thấy là uy tín nhất trên thế giới hiện nay, với cá nhân mình là như thế. Đó, thì họ cũng có một cái bài dành cho Ken mới đăng luôn vào tháng 10 năm ngoái. Họ nói về cái sản phẩm thời trang có thể tiên phong trong ngành thời trang, làm các sản phẩm thời trang mà có khả năng phân hủy, thân thiện với môi trường. Đó, bài này thì không ca ngợi, họ phỏng vấn cái chị CEO lúc nãy, chị Stacy á, đó, về cái sản phẩm của công ty này. Đó, và trích lại lời của chị đó thôi. Còn những cái đánh giá thì họ cũng chỉ nói rõ là công ty nó tuyên bố như vậy, và họ thấy đây là một cái hướng đi á, nó bền vững, nó có vẻ là rất là tốt cho tương lai vậy thôi, nhưng họ không có phải là quá ca ngợi cái kiểu văn vở của báo chí Việt Nam. Đó thì thông điệp là khá là tích cực. Như vậy là hôm nay chúng ta đã đập hộp được cái thương vụ đầu tiên trong chương trình Shark Tank Mỹ mùa 14, mùa mới nhất, được chiếu vào ngày 23 tháng 9 2002 vừa rồi. Thương vụ đầu tiên trong lịch sử mà được chiếu live trên TV luôn live ngay cái lúc thu hình luôn. Đó là Ken Underwear, đồ lót thân thiện môi trường, có khả năng tự phân hủy lần đầu tiên trên thế giới, và là 100% là organic, có chứng nhận hẳn hoi luôn. Đó, và đã nhận được một cái deal với cái ông Shark chuyên về thời trang là ông Damon. Đó, ok, rất là vui ha. Rồi, cảm ơn các bạn rất là nhiều đã theo dõi buổi livestream